Mối tình thứ hai của em là cũng người Nghệ An đấy ạ. Người Nghệ An đấy ạ. Có phải tên Giáp không? Có phải tên Giáp không? Dạ không ạ. Ở nhà em có tên khác nào Giáp? Không anh ạ. Không có đúng không? Mình đi không thay tên với em đời hơ đó. Coi chừng mở rào ra cái ủa người này quen rồi mệt lắm. Anh Hoàng coi cái cô bên Hà Nội coi thế nào. Xin chào. Dễ thương. Nụ cười cũng sáng ha. Ở Yên Bái là vùng nếu mà gần cái vùng núi này kia thì là con gái nước da trắng tươi rất là đẹp luôn ha. Ví dụ như là nếu mà đến được với nhau thì em nghĩ như thế nào về Vĩnh Ngự? Đấy. Em cũng không quá quan ngại vấn đề đấy, nhưng mà em cũng mong muốn là sẽ tìm hiểu kỹ hơn để xem có lý do gì đó không. Chắc chắn quen anh sẽ có lý do đấy. Giới thiệu với tất cả mọi người, em là Bùi Xuân Giáp, 33 tuổi, mà thực ra là tuổi trong bụng mẹ là 34, quê thì ở thành phố Vinh, Nghệ An. Nghệ An. Dạ, mới bay vào hôm qua. Thực ra trước cũng nhiều công việc, bây giờ thì kinh doanh vận tải anh ạ. Mời dạ gái giới thiệu về mình. Em xin tự giới thiệu, em tên là Phạm Thị Huyền ạ. Em 30 tuổi ạ. Quê ở Yên Bái ạ. Hiện tại em đang sống và làm việc ở Hà Nội ạ. Là Huyền từ Hà Nội vào đây ghi hình luôn hả? Dạ vâng ạ. Trời ơi, hai bạn ở phương xa tới nơi đó. Một người từ thủ đô Hà Nội, một người từ Nghệ An vào. Thật ra thì khoảng cách của các bạn bây giờ khoảng 300 cây số ha. Dạ. Đường cao tốc cũng gần xong rồi, đi cũng không có xa lắm nếu mà chúng ta có tình yêu. Bây giờ thì mình cho một chút xíu về ưu điểm khuyết điểm cho nhà gái biết đi Giáp. Hòa đồng vui vẻ với mọi người, cùng biết quan tâm mọi người, nấu ăn hay đi chơi như thế này, những cái vấn đề cơ bản là công việc thì được nhiều người cũng khá là khen. Còn là điểm yếu thì là hơi nóng tính một tí. Nóng tính cỡ nào? Thí dụ người nào nó chọc em, làm em khó chịu, em ức lên em làm gì người ta? Có thể là trái ý mình thì mình mắng thôi. Mắng dữ không? Thì cũng vừa vừa thôi, chứ cũng không đến được dư lắm đâu. Mời nhà gái. Nhà gái giới thiệu một chút xíu về ưu điểm và khuyết điểm của mình nào. Dạ, ưu điểm của em thì là vui vẻ, hòa đồng, sống tình cảm. Còn khuyết điểm của em thì là nóng tính, thẳng tính, hơi dỗi một tí ạ. Hơi dỗi một tí ạ. Cái Hơi gì nóng dỗi tính hả? nữa hả? Vâng ạ. Ui là trời. Bên đây đã nóng rồi, bên kia nóng nữa. Em thì thẳng tính quá, đôi khi làm mất lòng người khác ạ. Thường á, thẳng tính quá em nóng lên rồi mệt lắm á. Bên đây là không có giận dai nha. Giống thế đấy, không dành dái đâu. Không nhớ lâu thu dái đâu. Mình nói về đường tình duyên đi Giáp. 30 tinh đây. Chính thức và 3 mối. Dạ. Mối dài nhất là bao lâu? Khoảng tầm 5 cả đấy anh. 1 năm hết hả? Vâng. Đầu tiên thì họ đi nước ngoài, thì sau họ đi du học chẳng hạn, thì họ lại gặp với người khác họ lại cưới chồng. Coi như tự người ta bỏ mình chứ không phải mình bỏ người ta đúng không? Đây anh. Hai mối tình trước là thế, còn một mối tình thì cùng kiểu chưa biết cái chuyện gì, họ kiểu là dần rồi ấy. Ví dụ có một cái bạn nào em vào giả lái giả nói chuyện thì là bạn kia lại ghen thế. Mới thả tim thôi ghen đúng không? Dạ. Em thì em không ghen vô cớ như thế đâu ạ. Rồi vậy thì nhà gái là tình duyên của mình như thế nào nè? Em đã trải qua 2 mối tình ạ. Mối tình thứ nhất thì bắt đầu từ thời sinh viên năm nhất ạ. Mối tình thứ hai là vừa ra trường ạ. Cũng có tìm hiểu một vài người nhưng mà cũng không hợp ạ. Không hợp luôn? Vâng ạ. Rồi là cô đơn tới bây giờ luôn? Dạ vâng ạ. Mối tình thứ hai của em là cũng người Nghệ An đấy ạ. Người Nghệ An đấy ạ. Có phải tên Giáp không? Có phải tên Giáp không? Dạ không ạ. Ở nhà em có tên khác nào không Giáp? Không anh ạ. Không có đúng không? Mình đi không thay tên với ông đời ho đó. Coi chừng mở rào ra cái ủa người này quen rồi thì mệt lắm. Vậy thì nhà gái nói cho chị Lan biết đi là người như thế nào thì sẽ hợp với em. Ngoại hình thì cao trên 1m7 ạ. Cao trên 1m7 đúng không? Đợi chị Lan xíu. Có. Chào nhà trai. Chào chị. Ngon. Trên 1m7. Là cao chứ không có ngon. Sáng sủa là được ạ. Sáng lắm. Là người sống tình cảm ạ. Biết quan tâm mọi người. Với em thì em quan trọng là người đó phải là một người trung thủy, sẽ là người yêu thương em và sẽ yêu thương cả gia đình em ạ. Được không nhà trai? Em cũng có sẵn. Có sẵn đúng không? Dạ vâng ạ. Trời ơi, ngon lành quá, chắc mở rào cho hai bạn gặp nhau luôn. Ông đẹp trai. Thật ra thì nấu ăn được, đàn ông mà nấu ăn được là đã tốt rồi ha. Kinh doanh dịch vụ vận tải là một cái công việc cũng khó, nặng nhọc đó. Nhưng mà bạn cũng làm được ha. Bạn ấy là chân thành nữa. Nụ cười cũng hiền hòa, chỉ có cái hơi nóng tính. Nóng quá rồi nói hơi nặng lời thôi. Cái câu mà nặng nhất mình từng nói là gây sát thương người khác là gì? Đấy là những lúc đó là với bạn bè chẳng hạn, chứ người thân thì không bao giờ thế. Khách hàng thì nếu Trời ơi, cảm thấy khách hàng luôn hả? Trời ơi, khách hàng luôn hả?
họ cũng bắt bẻ mình quá, ép mình quá, đường cùng thì mình cũng phải thế thôi. Đường cùng. Trời ơi, thôi nghe, mình mốt không thích chở nữa thôi chứ đừng gây sát Đúng thương rồi. người ta, mình Dạ. nó ảnh hưởng đến tiếng tăm Mình của không chở. công ty mình. Mà cái này phụ nữ á, là hay bị tổn thương lắm, giống như mình gặp một người đó xấu như cô này đi. Xấu như cô này đi. Mình nói cô xấu quá, xấu tới mức mà không thèm ai nhìn luôn. Đó, vô tình mình gây tổn thương cho cô đó. Rồi tôi xấu nào mà ông chỉ thẳng mặt tôi nói tôi xấu. Ví dụ mình nói ví dụ. Ít ra tôi trang điểm cũng đẹp vậy. Để anh Quang coi cái cô bên Hà Nội coi thế nào. Chú Việt Xin Linh ạ. chào. Dễ thương, nụ cười cũng sáng ha. Ở Yên Bái là vùng nếu mà gần cái vùng núi này kia Vùng núi thì á. là con gái nước da trắng tươi rất là đẹp luôn ha. Bây giờ là nếu như anh bên kia mà anh hơi nóng quá, mình có chịu kềm chế mình nhịn ảnh không? Chắc anh phải nhịn em nữa. Chắc anh phải nhịn em nữa. Thấy chưa? Tôi hỏi là nếu anh nó nóng quá, cô này không có nhịn được đó, thì anh có nhịn được không? Được thôi, em thì có thể là nóng quá thì như lúc em đi chỗ khác. Đi nhậu. Nhưng mà đừng im lặng ạ. Đừng có nói nặng người ta nha. Dạ. Đó, vậy được rồi đó, bên đó chịu nhường rồi đó. Mình không thích điều gì ở đàn ông nè em. Lăng nhăng, Lăng nhăng, gia trưởng, gia trưởng. độc đoán và kiểu nhiều khi Đàn ông mà lăng nhăng rồi gia trưởng rồi độc đoán nó kinh khủng lắm á. Nghe tả sao giống thời Thì, phong kiến quá. Cái gia trưởng thì đa phần em thấy ở Nghệ An em cũng nhiều, mà đàn ông cũng nhiều, chứ cũng có thể là em một phần nào đó. Chứ bây giờ nói không có là không phải, cũng có ít hay có nhiều thôi. Bây giờ lắng nghe coi cái mong muốn về người phụ nữ của nhà trai như thế nào nè. Nhìn là ứa thôi. Bên đây dạ. nhìn là ưa liền Ưa luôn. hay ứa? Ứa. Miễn đừng xem hình là được thôi. Em thì tất nhiên là xem hình nghệ thuật mà, nhưng em chả thích xem hình. Có điều gì không thích ở phụ nữ không? Người là kiểu như hay ghen đấy. Phụ nữ ta phải ghen chứ. Có bản tính rồi. Ghen ít ghen nhiều thôi. Dạ, hay ghen vì cái vấn đề là Mấy phần mà thả tim nữa hả? Lựa mấy cô đẹp đẹp thả tim không, thả tim em cho thả tim thoải mái ạ. Thả tim em cho thả tim thoải mái ạ. Cho thả tim thoải mái. Đó, vậy là đỡ ngon rồi. lành rồi, Ừ. đúng không? Ta thả tim thôi chứ ta có làm gì đâu mà ghen biết nữa. Rồi em gái đi với ai? Dạ em đi với chị gái chơi thân với em. Chị gái chơi thân hả? Đâu chị nào chơi thân đâu. Chào anh Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan, chào chương trình. Em là Nhung, em từ Hà Nội bay vào cùng với Huyền. Thực ra Huyền của chị thì không dịu dàng, nóng tính và có một chút tính công chúa. Thì chị cũng mong muốn là nếu như mà cho nhau cơ hội thì em bớt đi một chút, dịu đi một chút thì sẽ phù hợp với Huyền và cảm thấy nó sẽ đồng điệu hơn. Chị nghĩ như vậy. dạ. Cảm ơn nhà gái. Nhà trai mình đi với ai? Em đi với ông anh rể ạ. Rồi, Dạ em chào anh rể. Xin chào anh Huyền Linh với lại chị Ngọc Lan. Thấy bạn bên này cũng được thì cũng không biết nói gì thôi, ủng hộ hai đứa. Cảm ơn anh. Bây giờ thôi mình bắt đầu. Mở rào. Nó đâu gặp em đi cổ. Thì ví dụ như là nếu mà đến được với nhau thì em nghĩ như thế nào về Vĩnh Ở? Đấy. Em cũng không quá quan ngại vấn đề đấy. Nhưng mà em cũng mong muốn là sẽ tìm hiểu kỹ hơn để xem có lý do gì đó không. Chắc chắn giờ quen anh sẽ có lý do đấy. Thực ra là anh thì không đặt nặng sống ở Nghệ An hay chỗ nào cũng được. Miễn là cứ là tới với nhau là ổn định là ok, hạnh phúc là được thôi chứ. Quan điểm về hôn nhân gia đình á, mình nghĩ thế nào về một gia đình? Tôn trọng lẫn nhau. Đầu tiên là có tình cảm thế nào với nhau thì mới đến được nhau, mà nhưng mà thế nào là phải trân trọng, tôn trọng lẫn nhau. Rồi quan điểm về tiền bạc trong gia đình. Vợ dư thì tốt hơn. Vợ dư thì tốt hơn. Thì em thì cũng tiêu cũng thoáng, vì là mối quan hệ của em là phải là quan hệ xã hội nhiều ấy. Nói thực ra là thuộc tiệc chứ không hút, mà nhưng là kiểu có nhậu ấy để quan hệ khách hàng. Mà bây giờ chứ nếu mà có một yếu tố nào đó thì có thể là càn nói thôi nha, đừng đi nhậu, thì có thể là nghe lời chẳng hạn. Nghe lời vợ đúng không? Dạ. Anh hơi bối rối chút xíu chứ thật ra anh cũng chín chắn lắm. Đứng dậy đi nào, Giáp nào. Đây, đưa tay kia đây. Nào, bây giờ gần hơn nữa. Coi nó rung cỡ nào. Chúng ta có 30 giây nhìn thẳng vào mắt nhau. Không nhìn đâu, nhìn thẳng vào mắt nhau để cảm nhận xem nãy giờ mình nói chuyện từ khi cái hàng rào chưa kéo ra cho tới hàng rào kéo ra rồi. Mình thấy
Cái cô đối diện mình thế nào dám nói cho cô biết đi. Nói chung cũng khá là ok, xích, nói chung cũng là muốn gắn kết đến với nhau. Thế, dạ, cho nhau một cơ hội để tiến tới. Nãy giờ thấy em rất là hồi hộp, thấy gãi đầu gãi tay tùm lum hết đó. Thôi giờ mình hát bài nào tặng cô ấy đi, để cho nó phá đi cái khoảng cách mà hồi hộp lo âu đó. Dạ, bài là anh muốn nói của Jermaine ấy. Anh chưa từng nói sẽ yêu em suốt đời, anh chưa từng nghĩ anh làm được điều đâu, nhưng anh sẽ hứa anh yêu em thật nhiều, yêu em không cần lý do. Em đã mang đến cho anh những bất ngờ, em đã mang đến cho anh niềm hạnh phúc. Anh sẽ giữ mãi những phút giây ngọt ngào, sẽ giữ cho mình anh thôi. Hy vọng là cho nhau một cơ hội và một nút để tìm hiểu cái sau này. Rồi, về ghế ngồi thôi. Tất cả những gì nói các bạn đã nói với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ đưa ra quyết định chính xác từ trái tim của mình nha. 1 2 3. Hết thời gian. Nhà gái không bấm à? Một anh chàng đẹp trai thế này, một anh chàng dễ thương vậy mà lý do tại sao Huyền không bấm Huyền? Em lo lắng điều gì? Em thấy bạn nam bên kia cũng là một người khá là tốt, nhưng có thể là chắc chưa phù hợp với em ạ. Em cũng mong muốn bạn nam sẽ tìm được một người con gái phù hợp với bạn hơn. Rồi, cảm ơn em. Dạ. Rất rõ, chưa phù hợp với em thành em chưa bấm. Và Quỳnh Linh nghĩ rằng trên sóng truyền hình có hàng triệu người đang theo dõi, chắc chắn sẽ có rất nhiều cô gái phù hợp với bạn Giáp và cũng rất nhiều chàng trai phù hợp với Huyền. Chúng ta hãy gửi nút bấm về cho chương trình quý vị nhé. Chúc hai bạn sớm tìm được một nửa mảnh ghép của mình. Đúng rồi, có cái tật xấu gì nữa không? Dạ em có tật xấu là hay hứng lên cái là xách ba lô lên và đi. Đi đâu? Đi phượt, đi chơi, đi một mình, đi xa lắm. Đi đâu mà đi xa lắm? Đi Sapa, Lạng Sơn, dạ một mình Phú Yên. Một mình? Dạ. Bây giờ đi hai mình được không? Dạ cái đó em mới lên chương trình em kiếm người đi chung du lịch chung cùng đi em. Hai mình để vui bơi tâm sự trò chuyện. Đó, chuẩn bị đi hai mình. Đi hai mình nha, để hỏi bên đây có thích du lịch không em? Chị Cát Tường. Chào anh Quỳnh Linh, chào bạn bên kia và quý vị khán giả. Em tên là Vân Anh ạ. Quê ở Đắk Lắk, hiện tại em 25 tuổi, làm việc và sinh sống tại Hồ Chí Minh. Hiện tại thì em đang kinh doanh riêng. Em có một cái thương hiệu nhỏ tên là Our Hometown, tức là làm các sản phẩm về chăn ga gối nệm ạ. Rồi, mời bạn nam giới thiệu. Xin chào quý vị khán giả, xin chào Quỳnh Linh, xin chào chị Cát Tường. Em tên Đỗ Chiến Thắng, 28 tuổi, em quê gốc ở Nam Định, sinh ra và lớn lên tại Bạc Liêu. Hiện đang công tác tại Bình Dương. Em là Design Marketing của công ty MICS. Bạn nói một chút gì về những cái ưu khuyết điểm của mình đi. Ưu điểm thì rất là vui vẻ, chịu khó, có sức chịu đựng cũng tốt. Sức chịu đựng tốt là được rồi. Có khuyết điểm gì không? Dạ, khuyết điểm của em thì nhiều lắm ạ. Nhiều lắm hả? Một vài cái cụ thể đi. Làm biếng dọn nhà, làm biếng giặt đồ. Làm biếng ăn không? Dạ, ăn thì ăn nhiều lắm. Nói chung là hơi làm biếng một số điều ha. Dạ. Gái thì sao? Ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Ưu điểm của em là tự lập, nên là nếu mà có vứt em ra đường thì em vẫn sống được tốt ha. Dạ. Rồi, tốt quá. Em biết nấu ăn, với là mọi người hay nói em là hiền. Khuyết điểm của em cũng giống như bạn nam bên kia là hơi lười. Lười gì? Hơi lười dọn dẹp. Nữa. Hai bạn này vợ chung là nhà sạch lắm đó nha. Rồi trải qua mấy mối tình rồi em? Em có 2 mối tình. Mối tình lâu nhất thì được 3 năm. Bạn trai thì sao? Có mấy mối tình rồi? Mấy mối tình rồi? Dạ em đã trải qua 2 mối tình. Một mối tình 3 năm và một mối tình 4 năm. Dạ. Dài quá mà sao chia tay vậy em? Hai mối tình quá dài luôn vậy? Chắc là tại vì cả hai có cái tôi riêng nhiều quá. Cả hai không ai nhường nhịn ai. Em muốn hỏi về ảnh không? Cứ thầm mạnh ngạn hỏi ảnh đi. Nếu mà anh với bạn gái anh giận nhau á, anh thường làm lành ngay lúc đó hay là đợi 2-3 ngày sau, im lặng 2-3 ngày sau? Anh sẽ để cho người yêu mình nguôi ngoai. Không phải 2-3 ngày sau nữa, mà qua ngày hôm sau luôn. Anh sẽ làm lành trước, cho dù mình lỗi hay là người yêu mình lỗi. Tại vì cái tính em á là
khi mà giận nhau có chuyện gì ấy, là phải giải quyết ngay tại đấy, không là em ức chế là em sẽ gào, em nhắn tin một tràng dài thì là dài. Trời ơi chị hai ơi, lúc đó là làm liền nó nóng hay không? Nó để ngày sau là tốt rồi, thấy không? Khó quá. Em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào em gái? Anh đó phải lớn hơn em, với là biết nhiều thứ hơn em anh. Tức là em không biết về vấn đề đó, em hỏi tới ảnh thì ảnh biết trả lời cho em. Không biết gõ Google dễ mà có gì đâu. Còn gì khó hơn nữa không? Em thích bạn nam mà thích màu trắng anh. Trời ơi, bên đây trắng tư. Còn bạn trai, mình muốn tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Em muốn tìm người bạn gái thấu hiểu mình và vóc dáng thì trên 1m55. Bên kia cao hơn đó. Quan trọng là hiền và biết tinh tế trong cái việc đối nhân xử thế. Bạn trai cao bao nhiêu? Dạ, em cao 1m74 ạ. Rồi có điều gì em không thích ở người bạn gái nữa không? Em không thích người bạn gái ghen quá lố, hung dữ. Hung dữ. Và cái thứ ba nữa là không biết cách cư xử với người lớn. Cái này em tự nói tin. chuyện chậm chạp không thể giữ được rồi ha. Bạn gái nói rồi. Bên này tự tin lắm. Rồi để chị qua chị coi mặt coi anh này sao. Dạ chào chị. Chào em, cũng cao ráo ha. Rồi. Rồi mình đã chuẩn bị gì để tiến tới hôn nhân cho em? Em cũng đã chuẩn bị một số tiền. Hiện bây giờ em cũng đã có nhà ở Bình Dương. Công việc em cũng ổn định. Thì em nghĩ là tới lúc em đã nên kiếm một hướng đi an bề gia thế. Bao lâu nữa thì được? Dạ chắc khoảng 1 đến 2 năm nữa. 1 đến 2 năm. Mình sẽ lập nghiệp ở Bình Dương luôn ha em? Dạ đúng rồi chị. Thế có nhà Bình Dương mà. Đúng rồi. Có cái tật xấu gì nữa không? Dạ em có tật xấu là hay hứng lên cái là xách ba lô lên và đi. Đi đâu? Đi phượt, đi chơi, đi một mình, đi xa lắm. Đi tới đâu mà đi xa lắm? Đi Sapa, Lạng Sơn, dạ một mình Phú Yên. Một mình? Dạ. Bây giờ đi 2 mình được không? Dạ cái đó em mới lên chương trình em kiếm người đi chung du lịch chung cùng đi em. 2 mình nó vui em ơi, tâm sự trò chuyện. Đó, giờ chuẩn bị đi 2 mình. Đi 2 mình nha, để hỏi bên đây có thích đi du lịch không em? Dạ, thích chị. Em cũng hay hứng lên là bỏ hết công việc để đi. Vậy hả? Qua coi đàn gái coi xong. Trời ơi, dễ thương quá. Dạ em chào anh. Chào em. Đàn trai cũng dễ thương lắm nha. Đàn trai cao ráo, đẹp trai như là Hàn Quốc vậy đó. Dạ. Em gái cũng dễ thương nữa. Mà hai người chậm quá, nói chuyện chậm này cãi nhau chắc tới sáng luôn mới ra chuyện quá. Anh hỏi em em ghét gì nhất của cái tính của người đàn ông? Lăng nhăng ạ. Lăng nhăng. Anh bên đây chắc anh nghĩ không có lăng nhăng rồi. Với là hơi gia trưởng, em không thích người gia trưởng. Tính hai người bây giờ anh thấy hợp nhau lắm á. Thôi đàn trai cũng đẹp trai, đàn gái cũng đẹp trai, vậy là được rồi đó. Bữa nay là cặp đôi này là trai tài gái sắc luôn đó. Bây giờ mình đi với ai nè? Dạ em đi với 3 người bạn của em. Dạ em chào chị Cát Tường. Cô nào cũng xinh vậy. Toàn thể khán giả trong trường quay ngày hôm nay. Vân Anh là một người khá là nhút nhát, nhưng mà trong công việc và trong cuộc sống thì Vân Anh cũng rất là độc lập. Anh thì công việc cũng khá là ổn định, cũng có nhà rồi. Và đặc biệt một cái là anh rất là thích đi du lịch. Vân Anh thì cũng đặc biệt thích du lịch, thì em thấy cái này cũng là khá là phù hợp với nhau. Thì em nghĩ là Vân Anh có thể cân nhắc trong cái mối quan hệ này để có thể tiến xa hơn với Vân Anh. Đàn trai đi với ai? Dạ em đi với 2 chị họ với bạn thân của em. Xin chào anh Linh, xin chào chị Tường, chào các bạn. Mình là chị họ của Thắng. Ở nhà thì Thắng rất là dễ thương, kính trên nhường dưới, rất là tự lập. Còn về mối quan hệ tình cảm tùy duyên. Và chị cảm thấy ở bên đây bạn gái rất là xinh đẹp Thắng à. Chị hy vọng là hai bạn sẽ có cuộc gặp gỡ vui vẻ. Rồi, cảm ơn chị. Bây giờ kéo màn lên cho hai trẻ gặp mặt đi. Nào, không gian này là của các bạn nha, các bạn có 2 phút. Mời bạn. Cái này là vỏ gối mà em làm. Đây, em tặng anh. Dạ, cảm ơn. Dạ, gì mà dạ. Rồi, mình nói chuyện nhau đi nha. Em đẹp quá. Dạ, cảm ơn anh. Em ở quận 7 hả? Dạ, đúng rồi. Bây giờ để phá tan cái bầu không khí căng thẳng này á, bạn trai hát tặng bạn gái cái đi. Dạ. Ok. Gặp cú sét rồi, khớp rồi. Em sẽ hát bài Người Lạ Ơi. Tiến gần cô gái hát. Thôi, đúng quá. Đâu có sao đâu. Tiến gần lại, đó. Nhìn thẳng cô gái nha, kệ nó. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai, tựa đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Người lạ ơi, xin cho tôi mượn nụ hôn, mượn rồi tôi trả, đừng vội vàng quá. Người lạ ơi, xin hãy ghé mua giùm tôi
một liều quên lãng để tôi thanh thang. Người lạ ơi, xin cho tôi một niềm vui, để lần yêu đuối này là lần cuối thôi. Hay quá. Hay quá. Cảm nhận như thế nào em gái? Người lạ ơi, tới dọn nhà giùm tôi vậy đó. Em thực ra em thích người mà hơi kiên trì một chút xíu á. Tại vì tính em mà không phải là nhìn một cái là yêu luôn, mà sẽ là người ta kiên trì với mình, xong rồi mình sẽ ghi nhớ những cái điều đó của họ để rồi mà sau này mình nghĩ lại cái vấn đề đó để mà mình thích. Thì em không biết là anh có phải là người mà giỏi chịu đựng với là kiên trì không á? Đây chịu mưa dầm thấm đất á. Dạ, anh thì anh không quan trọng vấn đề đó lắm. Vì sao nếu mà đã là yêu nhau thì tin tưởng nhau thôi. Có đáp lại tình yêu của mình một cách mà khéo léo hay không, đó là do cả hai đều phải thay đổi vì nhau thôi. Bình thường á, anh hay biết trong ví mình có bao nhiêu tiền không? Thật sự là anh biết khoảng bao nhiêu tiền thôi. Còn nếu mà nói là anh biết tháng này anh để dành được bao nhiêu tiền không á, thì anh không biết trong ví mình bao nhiêu tiền. Em định hỏi vậy tại vì em cũng là người mà không có chi tiêu chặt. Em thoáng trong việc tiền bạc là tiền trong ví em có bao nhiêu em không biết. Nên là em muốn hỏi anh cái đó, là em sợ là mình gặp người mà kỹ quá thì mình sẽ bị la về cái vấn đề mà em chi tiêu thoáng á. Hẹn hò thế nào chàng trai? Thời gian làm việc hay là thời gian hẹn hò nó có bị trùng nhau hay là có gây khó khăn gì? Em thì lúc nào cũng được hết trơn, tại em chủ động được thời gian của mình á. Bạn cứ tới mua chăn ra có niệm là gặp bạn ấy thôi, không cần phải hẹn gì hết. Đúng rồi, nếu mà ra chương trình này anh biết em rồi, đảm bảo là giường của anh sẽ rất là đẹp. Chưa chăm sóc giường rồi thấy chưa? Em thích đi du lịch đúng không? Anh đi du lịch cũng nhiều lắm. Em đi du lịch được nhiều những đâu rồi? Dạ, trong nước em đi Đà Nẵng, Hội An, Nha Trang, Phan Thiết này. Em rất là thích đi Sapa nhưng mà chưa có dịp để đi ra đấy. Ok, anh đã đi ra đó một lần rồi. Hy vọng anh sẽ là hướng dẫn viên du lịch cho em. Bạn hãy tặng món quà nào đó kỷ niệm nơi nào mà du lịch đáng nhớ nhất cho cô gái ấy. Dạ, em có một có món quà. Dạ, đây là món quà mà em đi du lịch rất là nhiều nơi để em gom góp lại trong cái hộp đó. Em mở ra được không? Được. Cái hộp đó là bằng gỗ quế và anh đã thiết kế trên đỉnh núi Phan Xipang của Sapa. Hai người trong đó là ở Hà Nội và một cái thẻ may mắn anh xin ở chùa Bái Đính. Cảm ơn anh. Cảm ơn. Anh định là tặng món quà này cho một người hết sức đặc biệt, nhưng mà hôm nay tham gia chương trình rồi anh đã quyết định tặng nó cho em. Dạ. Đó là ý nghĩa của món quà đặc biệt hôm nay. Rồi, bây giờ chúng ta còn có thời gian lắm. Những gì mình còn muốn nói trong 30 giây nha. Nào, mời bạn Cảm trai. nhận về nhau. Em cảm nhận bạn gái rất là xinh đẹp, hiền. Bạn ấy rất là hợp tính về cái du lịch của em. Em cảm thấy ngay lần gặp đầu tiên là cảm thấy mến. Hiền quá, cặp này quá hiền. Hãy để tay vào nút bấm Rồi. cho các bạn. Suy nghĩ thật kỹ nha. Và chúng ta sẽ đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. Và chịu trách nhiệm với cái nút bấm đó. Bấm nút là hôn nhau trên sân khấu đó nha. Thông báo cho các bạn trước 1, nha. 2, 3. Hết thời gian. Chúc mừng. Hãy nắm tay nhau đi các bạn. Quy định chương trình là như thế nào bạn nghe rồi đó. Xin phép cho hôn má cho em. Đàn ông bụng bự thì sang, đàn bà bụng bự cũng sang như thường. Có mẫu người lý tưởng nào không? Công Vinh anh. Công Vinh hả? Bên đây cũng công mà chưa Vinh. Để em còn giới thiệu về mình đi em. Dạ em chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh, chào anh bên kia ạ, và chào quý vị khán giả ạ. Em tên là Hoàng Thị Thanh, em sinh năm 94, em sinh ra ở Đắk Lắk và hiện tại công việc của em là chăm sóc khách hàng tại tổng đài của VTV-Cáp ạ. Mời bạn trai. Chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và bạn máy bên kia cùng toàn thể quý vị khán giả trong trường quay hôm nay. Em xin tự giới thiệu, tên của em là Phạm Văn Thăng, năm nay 35 tuổi, sinh sống và làm việc tại Đắk Nông. Nghề nghiệp của em là chuyên viên văn phòng. Bây giờ mình đang ở Đắk Nông luôn hả em? Dạ.
Em ở Đắk Nông chị. Cô bạn gái bên kia ở đâu vậy? Dạ, quê ở Đắk Lắk. Quê em ở Đắk Lắk nhưng mà hiện tại em đang làm việc Đắk Lắk ở. thì coi như trên đường về Đắk Nông rồi. Dạ đúng rồi, em phải đi qua Đắk Nông thì em mới tới được Đắk Đúng Lắk rồi, anh. muốn về nhà mình phải đi qua nhà chàng trai ấy. Hôm nay duyên gặp nhau rồi, Đắk Nông và Đắk Lắk ha. Dạ, Nói đúng. chung là cùng quê. Ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Thích ca hát, sống tình cảm và có trách nhiệm, hơi nóng tính. Em nấu ăn thì chỉ biết nấu món thịt thôi chứ còn cá thì em không biết nấu. Nấu chắc cho một mình em ăn được thôi. Bạn trai. Ưu điểm của em là người thật thà, trung tình, còn khuyết điểm thì rất là nhiều á. Em nói to xong rồi nói to nhưng mà bản thân thì nói xong rồi thôi, không bao giờ để bụng một vấn đề gì cả. Em biết nấu ăn, nói chung là việc gì em cũng biết làm. Bên đây ta làm hết luôn rồi đó, khỏi lo gì hết trơn á. Rồi, về chỉ làm vợ thôi. Anh cho em hỏi là nếu mà mình quen nhau á thì anh có chịu xuống Sài Gòn thăm em không? Ở đây thì mình cũng chia sẻ thật, mình ngại yêu xa. Thường giờ bảo là yêu xa không vấn đề gì, nhưng mà mình phải nhìn nhận xa hơn một tí. Công việc cái này cái kia là có chuyện gì buồn nó cần gấp mà bảo là xuống ngay liền thì không xuống được, thì dẫn đến là nhiều cái cuộc tranh cãi, là anh không quan tâm em nhiều. Đó là mình chia sẻ thẳng. Còn nếu mà đã tìm hiểu á, cảm thấy á, mà hợp với nhau á, thì quãng đường thì cũng không vấn đề cả. Mình có thể tin nhau thì trong 1 tháng mình có thể gặp nhau một lần, hiểu nhau và chia sẻ cùng nhau như thế. Thực chất là con gái người ta sẽ cần sự quan tâm, chăm sóc nhiều hơn. Nên là nếu mà anh nói như vậy thì em thấy anh cũng đồng quan điểm với em á. Tôi nghĩ thế này là các bạn, bây giờ phân tích cái đó khó lắm. Những người ta ở Hà Nội tôi yêu thành phố Hồ Chí Minh mà giống như tôi vậy đó, tôi yêu vợ tôi ở Bình Định còn xa hơn các bạn nữa, không có đi xe còn xa hơn nhiều nữa, vậy mà vẫn yêu nhau, vẫn đến với nhau được. Không quan trọng, quan trọng tình yêu của bạn đủ lớn hay không thôi. Hôm nay các bạn có duyên với nợ với nhau không nha. Rồi bây giờ tiếp tục tình trường đi. Em trải qua 2 mối tình kéo dài khoảng 12 năm. Em vào Đắk Nông lập nghiệp thì em có bảo bạn gái vào cùng, thì bạn gái không chịu. Cô ấy nói là không vào thì em chấp nhận là chia tay. Còn mối tình thứ hai kéo dài được 3 năm, chia tay cách đây cũng được hơn 2 năm, gần 3 năm rồi. Thì năm đó thì em có bắt xe cho bạn gái về quê ăn Tết, em ở lại. Thì em có nói một câu đùa thôi, Tết năm nay á mà em về á, ở ngoài quê á, có anh nào mà tốt hơn anh á thì em lấy người ta luôn. Thế là Tết năm đó là người ta lấy chồng luôn. Trời ơi. Nhưng mà lời nói của bạn hên ghê á. 12 năm yêu nhau, một cái thời gian rất là dài cho hai Bạn gái mối thì tình sao? nha. Mình trải qua bao nhiêu mối tình rồi em? Dạ em thì trải qua 2 mối tình chính thức. Thì mối tình đầu tiên là do anh đó ở Long An, em thì ở Đắk Lắk. Em thì em chỉ suy nghĩ là em chỉ muốn về Đắk Lắk thôi chứ em không có muốn là lấy chồng xa. Tại vì thực chất là nhà em chỉ có em với mẹ em thôi. Vậy giờ anh này là hợp rồi, 31 về Đắk Lắk nè, Đắk Nông, Đắk Lắk gần nhau nè, đúng không? Dạ. Để tôi qua tôi coi mặt bên đàn gái cho nó coi coi. Bây giờ buồn quá. Chào em gái. Dạ em chào anh. Hả? Đắk Nông với lại Đắk Lắk sát bên nhau. Mẹ em muốn về quê sống với mẹ đúng không? Dạ. Như vậy là rất hợp lý, chị Cát Tường nói đúng rồi đó. Dạ. Em thấy sao? Dạ em thấy được. Được là tấn tới luôn nha. Em thích mẫu người lý tưởng như thế nào? Dạ bạn nam thì trầm tính một xíu. Trầm quá trầm luôn rồi đó. Luôn á. Dạ đừng có bụng bự. Hả? Có không? Không. Sao bụng bự sao em không thích? Đàn ông bụng bự thì sang, đàn bà bụng bự cũng sang như thường. Rồi có mẫu người lý tưởng nào không? Công Vinh á anh. Công Vinh hả? Bên đây cũng công mà chưa Vinh. Để em coi chúng ta được không? Em cảm giác nãy giờ thấy là cô đưa ra cái hình mẫu lý tưởng như mình được bao nhiêu %? Em thì không uống rượu, uống thuốc. Mình thì muốn tìm người như thế nào? Em muốn bạn nữ là lanh lẹ, nói nhiều, rồi biết nhậu. Gặp bạn nữ mà nói nhiều mà nói nhiều mà còn biết nhậu nữa là lè nhà dữ luôn á. Vì em không biết nhậu nên là nhiều khi giả sử như bạn bè anh em đến nhà thì nếu mà chồng không uống được thì vợ tiếp có say nữa thì chồng lo hết, không việc gì cả. Nên là thế bây giờ khi nào thì mình tiến tới hôn nhân được? Em nói thật anh chị với quý vị khán giả, em là chuẩn bị hết cả rồi, còn thiếu chắc cô dâu nữa thôi. Là mình sẽ làm dâu đúng không em? Dạ em không làm dâu, em ở riêng. Học xong 12 là em tự lập tới giờ. Mình ở nhà riêng luôn hả em? Dạ. Quan điểm của em á là học xong xin việc xong thì trở lại muốn là vô được biên chế xong thì lại mua được miếng đất, mua được miếng đất thì cứ lại muốn xây nhà được cái vợ để cho vợ sau này coi phải vất vả. Thế là cứ thế tới giờ vẫn ở không?
Dạ. Tốt quá. Không biết bạn gái này có phải bạn gái của em đã hẹn lên chương trình bữa 30 tháng 12 không nữa. Nhưng Dạ, mà đúng hôm rồi trước đó. thì đó đúng là nếu mà vậy thì cùng là mình cùng có duyên với nhau. Hồi trước á, thì em đáng lên hình hôm tháng 11 á, thì bảo là bạn gái chưa chuẩn bị được giấy tờ. Đến khi chương trình báo lần 2 chúng mới thuê trong cái khách sạn nghỉ cái chương trình báo anh ơi anh thông cảm cho bạn gái bị sốt siêu vi đưa đi bệnh viện rồi. Thế là em lại quay về trong đây lần thứ 3. Hay quá. Lần này thứ 3. Bất quá tam ba bận lần này rước cô dâu về luôn nha. Khó ghê Chúc chưa? mừng em. Đó là cái duyên Là em mà. luôn đó hả? Dạ đúng rồi, hôm nay em cũng bị cảm nhưng mà em nghĩ là lần thứ 3 nếu không được là chắc em là không có duyên nên thôi em cố gắng em đi. Vậy là duyên quá rồi, mình phải cố gắng nắm bắt cái cơ hội này nha. Bây giờ mình hỏi thêm ý kiến của người thân đi. Em đi với ai? Dạ em đi với lại bạn thân và đồng nghiệp của em ạ. Dạ em chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh và quý vị khán giả. Rồi, chào em. em cho ý kiến về em trai này đi. Bạn em thì hơi sôi nổi một xíu. Anh bên này thì em thấy là có vẻ là khá là trầm tính. Em không biết là yêu xa thì hai người sẽ như thế nào, nhưng mà em nghĩ là quyết định là vẫn nằm ở Thanh nhiều hơn. Rồi cảm ơn em. Em trai đi với ai? Dạ em đi với em đồng nghiệp. Xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường. Em là đồng nghiệp của anh Thăng. Nhận xét về anh Thăng thì tính thì cũng trầm tính, về tình yêu thì cũng hơi rụt rè. Lên chương trình này thì cũng gặp được bạn nữ đây thì mong hai bên tìm hiểu nhau. Rồi bây giờ kéo màn lên, cố gắng chút xíu nha. Trong tình yêu chúng ta phải cố gắng chút xíu. Nào, kéo màn lên. Mời hai bạn. Dạ anh chào anh. Hôm qua. Dạ cảm ơn. Rồi chúng ta trò chuyện với nhau đi. Cho anh hỏi là em làm việc ở dưới này á thì em có thường xuyên về đến nhà không? Dạ có, em hay về nhà lắm. Thỉnh thoảng có thời gian thì một tháng em sắp xếp tầm khoảng 1-2 lần em về thăm mẹ em. Nhà em chỉ có một mình em với mẹ em thôi. Em cũng ngại vấn đề mà quen xa thì không chăm sóc được cho ba mẹ em á. Đắk Nông, Đắk Lắk nó còn gần gấp mấy lần thành phố Hồ Chí Minh nữa. Dạ. Anh có thể xin em một công việc nào đó gần đó thì gần mẹ hơn nữa. Chúng ta có rất nhiều cơ hội. Mình đừng bàn đến cái chuyện xa hay gần nữa. Dạ. Bây giờ chúng ta bàn đến cái chuyện cái quan Quan niệm về tình yêu của tình các yêu bạn như nào. thế nào? Em có hay ghen không? Dạ có ghen nhưng mà ghen đúng thôi anh. Con gái thì ai cũng hay ghen nhưng mà thực chất nếu mà người đó làm cho em tin tưởng thì không có vấn đề gì hết. Đối với bản thân anh thì cũng ghen. Nhưng mà khi mà anh thấy hoặc là chia tay anh mới ghen thôi. Còn ai nói gì anh mặc kệ. Thì nếu mà yêu á thì anh rất là chủ động, rất là tốt. Anh có thể làm cái sọt rác cho em. Để mỗi khi em tức giận vì điều gì đó trong công việc hoặc gì có thể tút vào anh. Có thể chửi bới hay là gì anh còn làm thinh. Sau anh ngoảnh đi. Đổ đúng không? Đó. Anh thì không phải là làm dâu. Anh thì một mình anh sống từ khi anh đi học tới giờ rồi. Thì sau này mà có yêu á, thì em xác định về trên nhà ở. Anh có thể theo em về ở trên nhà. Hay cái quá. đó là anh không lo ngại về, bởi vì anh là con trai có thể ở Buôn Mê xuống đi làm ở đó, thứ Bảy Chủ nhật anh về. Ý là trong quá trình đi lại thì anh có thể sắp xếp được. Anh nghĩ đó là lời nói chân thành nhất đó em. Quá hay, không còn gì xuất sắc hơn. Nào, Tay tay nhau, còn nước bấm đi bạn. Kiểm tra một lần nữa nha. Xem nhịp tim của mình có đập hay không. 1 2 3. Hết thời gian. Xin mời bạn. Quyết định đợi những giây phút cuối, phút 90 bù giờ. Được chứ, mở ra được không? Ướm lên thử Cô nào. này thích áo trắng, trời ơi xinh quá. Chưa? Rất là đẹp. Em rất là cảm ơn anh vì món Là quà. trực đêm suốt họp nên thành ra không có thời gian để mà mình hẹn hò. Ban đêm thì em thường học thêm cái nào thêm cái kia, nhưng mà có thể là sẽ có một vài người ta không hiểu, người ta thấy mình không dành thời gian cho người ta nhiều á, nên thành ra là người ta sẽ bỏ. Em nghĩ là từ điều dưỡng em sẽ lên y tá rồi lên điều dưỡng y tá là một á. Ủa, là một hả? Nhưng mà giờ điều Hay là dưỡng bác sĩ. Không, cái điều dưỡng với bác sĩ là hai chuyên ngành khác nhau hoàn toàn. Em có học điều dưỡng không? Dạ có. Học trung cấp hay là cao đẳng hay là gì? Dạ em học ở trung cấp. Bây giờ làm nghề điều dưỡng rất là cực khổ, phải nói rất là vất vả. Nghề điều dưỡng là một cái nghề chúng ta đáng phải trân trọng những gì đó, bởi vì họ không phải là người thân của họ nhưng họ chăm sóc từng ly từng tí từng cái vết gì đó, họ cũng chăm sóc như người thân của họ vậy. Hồi đó em cũng có gặp anh Quyền Linh ở bệnh viện em rồi.
Anh đi làm trong một cái chương trình dân show của Today TV á. Anh làm chương trình, tưởng đâu anh làm cái đó. Anh làm anh giật mình, anh nhớ có làm bệnh viện hay không? Thật sự anh với bệnh viện rất là thân nhau. Bệnh viện nào anh cũng đã vào rất nhiều lần để làm những chương trình xã hội từ thiện trong đó. Và anh cũng rất là trân trọng những cái gì mà những người điều dưỡng đã đem đến. Nhưng mà cái khát vọng sắp tới là em sẽ làm điều dưỡng hoài luôn hả? Nói chung là em cũng chưa rõ về em nữa, bản thân nữa. Nhiều lúc mình cũng muốn ngã về em thì gọi là rẽ hướng khác. Thôi Nhưng được mà rồi, thực sự cứ làm điều dưỡng tốt. Chứ đâu lên điều dưỡng trưởng hả? Rồi lên nữa thì chúng ta sẽ phát huy được cái vai trò của mình ha. Nói như vậy để các bạn thấy được rằng là tương lai của mỗi người đã được định hướng và đang hướng tới. Còn bây giờ mình sẽ tìm một người yêu như thế nào? Là cái hình mẫu lý tưởng mà em mong muốn đó. Em rất là thích người làm bên công việc giống dạng như là bên kỹ thuật hoặc là IT. Nhưng mà nói chung là cái đó thì cũng không quan trọng lắm. Chủ yếu là mình nói chuyện với nhau mình cảm thấy hợp, và người đó biết thông cảm và có thể hiểu, chia sẻ được công việc của em là Có được. một cái mẫu hình lý tưởng một người đàn ông nào không? Dạ. Giống anh Huyền Linh. Một câu trả lời rất quen thuộc. Lại giống anh Huyền Linh. Rồi gì nữa không? Ví dụ rồi điểm nào mà em không thích ở đàn ông? Dạ, đàn ông mà hút thuốc nhiều em không thích. Tại vì đã từng có một người vì hút thuốc nhiều mà nói chung là với lại anh ấy không phải chỉ riêng việc hút thuốc mà nó còn hấp tấp nữa nên em không thích. Yên tâm đi, em bán giải nó không dám hút thuốc đâu. Mời em giới thiệu về mình. Mình để cái đàn lên đây đi chị. Năm nay 28 tuổi và quê quán em là Vĩnh Long. Công việc hiện tại em là nhân viên bán hàng ở chợ Bến Thành. Em bán hàng ở chợ Bến Thành. Bán gì Phúc? Dạ em bán về giải may đồ vest, may áo dài. Rồi em ở Sài Gòn với ai? Dạ em ở Sài Gòn với lại người thân của em. Người thân. Rồi như vậy là chúng ta đã nghe rõ chưa bên đàn gái? Dạ. Phúc 28 tuổi, quê ở Vĩnh Long nhưng bán hàng ở chợ Bến Thành, bán vải vóc, quần áo, may đồ vest. Trời ơi, cái gì chứ bán vải vóc là đúng gu em rồi đó. Em ơi xíu nhớ mặt chị nha, mai mốt chị có ra ngoài chợ Bến Thành bớt chị nha. Rồi, cảm ơn đàn trai. Bây giờ mời đàn gái giới thiệu về mình nè. Dạ. Chào anh Quyền Linh, chào bạn trai bên kia và chào chị Nam Thư cùng Chào tất em. cả khán giả trong có mặt trong trường quay. Mình tên là Vi. Năm nay mình 28 tuổi, hiện mình đang công tác, mình là điều dưỡng, hiện mình đang công tác tại một bệnh viện ở quận 5. Rất vui khi có mặt ở chương trình. Vi công Dạ. tác là điều dưỡng, Dạ. làm việc là điều dưỡng. Dạ. Vậy là hai bạn cùng tuổi nhau đó hả? Dạ. 28, đẹp. Mình nói chút xíu về những cái khuyết điểm và ưu điểm của mình đi. Dạ, ưu điểm của em thì là biết nấu ăn, biết quan tâm cho người khác và biết chia sẻ một số công việc. Còn về nhược điểm thì có hơi bị nhiều. Thí dụ? Ví dụ như ngủ em hay ngái. Chuyện bình thường. Dạ. Ngủ em nói nhảm. Ngủ mà cũng nói nhảm nữa hả? Nói nhảm sao em? Ví dụ là Lan nắm bớt ngủ, ơi chị ơi không bớt được chị ơi, vải không bớt được, em vải nhập không bớt được hả? Nói đủ thứ. Mà khi tỉnh dậy thì em không biết em đang nói cái gì thôi. Vậy chứ ai nói em nói nhảm? Dạ, ở nhà mẹ em ngủ chung á. Bữa nào em làm cái máy thu em thu lại để em rút kinh nghiệm nha. Rồi còn gì nữa Phúc? Còn cái tật xấu lớn nhất là chắc lớn vậy rồi nhưng mà em vẫn còn thích con vú mẹ. Hả? Con vú mẹ á chị. 28 tuổi anh rồi Linh hả? ơi, em chưa nghe rõ. Cái tật xấu của em đó là lớn vậy rồi mà em vẫn còn con vú mẹ. Măng vú. Mò vú mẹ. Trời thấy thương quá. Em đợi Vi đợi chút xíu nha. Cái này cũng lạ. Phúc ơi. Dạ. Xin lỗi em. Là bây giờ vẫn còn măng vú mẹ. Dạ đúng. Là đi về gặp mẹ là nhào tới măng vú liền hay sao? Dạ đúng. Thế còn không á thì tối ngủ chung á, tại nhà dưới quê thì trực á. Thì tối hai mẹ con ngủ chung thì có hai măng. Dạ. Ngủ Thấy rồi thương thôi. ghê. Mà anh Linh ơi em mắc cười quá. Mắc cười cái gì, chuyện nó bình thường. Con với mẹ mà phải không? Dạ đừng đúng. có qua người khác là được rồi. Không mắc cười là gì nè, bạn 28 tuổi rồi đúng không? Dạ. Mà bạn nói cái điều đó bạn hết sức là Con tự nít. nhiên, Ừ. bạn hết sức là hồn nhiên, bạn không có ngại ngùng gì nữa. Em, tức là em nói đây không phải là khán giả trong phim trường đâu, mà khán giả Cả đang nước xem biết. truyền hình. Dạ. Không cả nước đâu, nó vượt qua luôn á, nó vượt giới hạn nhiều lắm. Cả triệu Không người dễ coi. thương, anh nghĩ rằng Rất đây là dễ chuyện bình thương. thường. À. Vẫn còn rất nhiều người thích như thế. Bởi vì cái tình yêu thương của mẹ con nó gần như thúc ruột với nhau rồi. Cái chuyện nó không có gì chân á. Mà mẹ có nói gì không? Mẹ có ngại hay mẹ có la, mẹ có đánh hôi lớn rồi không có được mang vú mẹ nữa không? Dạ không ạ.
Mẹ vẫn cho à. Nè anh nói với Phúc nghe nha, có những người ta có vợ có chồng rồi lâu gặp mẹ cái mẹ cho con ngủ chung bữa với mẹ đi, má cho ngủ chung với má thì cũng làm vậy á. Dạ. Giống như hiện tại giờ mà em về em không làm á, giống như mẹ bị thiếu cái gì đó. Trời ơi thiếu gì, thấy là nó sao nó còn con nít nữa. Dạ, nó mẹ giống như không còn thương nữa hay sao mẹ đó. rất muốn vẫn còn con nít như ngày xưa. Cái tình yêu thương nó như thế đó, thấy không? Cái xong cái mẹ nhắc khéo một hai câu gì đó, phải chạy đến Rồi. ôm ấp mẹ. Rồi ba sao, ba đâu? Dạ ba với mẹ thôi nhau từ lúc con còn nhỏ. Dạ. Mà tức là bây giờ gì thì gì nhưng mà rất là yêu thương mẹ đúng không? Dạ đúng rồi. Rất là yêu thương mẹ, mang vú mẹ vậy. Dạ. Rồi Dạ không, cũng thí dụ nhờ cái tật xấu đó mà cũng phát hiện một chuyện cũng, tại vì mẹ em bị ung thư vú á, cho nên nhờ em sờ thì mới phát hiện. Chứ còn nếu thiệt như hả? dạ, còn nếu như không sờ thì Nhưng mà chắc cũng em chưa. sờ em sao mà em phát hiện? Thì em cũng sờ vô thì em thấy nó cộm lên á, nó hơi to bằng nắm tay như vậy. Rồi thì em thấy nó cũng, tức là giống như là nó có cái gì trong đó, thì em nói dẫn mẹ đi khám. Thì đi khám bác sĩ báo là phải mổ gấp, tại vì nó ở cuối giai đoạn 3 chuyển sang giai đoạn 4 rồi. May là phát hiện rồi sớm sao mẹ chút giờ ha. khỏe chưa em? Dạ giờ hiện tại mẹ em đã xạ trị hóa trị xong rồi, được 1 năm rồi. Giờ hiện tại là chỉ theo dõi 5 năm thôi ạ. Ồ may quá. Khuyến khích những chàng trai vẫn còn mang vú mẹ cứ mang nha. Đây mang vú mẹ mà lợi ích là nhờ vậy phát hiện ung thư cho mẹ. Ôi em một câu chuyện hết sức là đáng yêu. Rất là cảm ơn em nha. Dạ. Yên tâm rồi ha, yên tâm rồi ha. Đó là nãy giờ là mình chia sẻ, bên đàn trai chia sẻ ưu điểm và khuyết điểm rồi ha. Rồi bây giờ mời nhà gái mình Vi, mời Vi. Dạ, ưu điểm của em á, thì em là một người là nhìn có vẻ là vậy thôi, nhưng mà nếu em tiếp xúc nhiều á, thì em sẽ khá là hoạt ngôn, vui vẻ và hòa đồng. Còn khuyết điểm của em á, thì có vẻ em hơi khó tính. Nhiều người nhìn vô thì có nghĩ là em, tại vì cái cách nói chuyện của em á, nhiều người nghĩ em khó tính, nhưng mà thực sự không phải vậy. Còn mẫu bạn trai lý tưởng của em thì nói chung là chỉ cần chân thành, thấu hiểu và có thể chia sẻ cho cái công việc hiện tại em đang làm là được rồi. Nhưng mà em nghĩ là em khó tính, mọi người cũng nghĩ em khó tính. Dạ. Thì em có thể ví dụ được không? Ví dụ là cái gì mà ví dụ tự nhiên như để là mọi người nhà hiểu cửa, ví dụ như vậy á, mọi thứ nó sắp xếp phải theo ý của em. Nói chung là mình không có muốn, ví dụ như mình đã sắp xếp sẵn theo như vậy rồi thì mình không muốn bất cứ ai phá vỡ nó, giống như vậy đó. Khi mà nguyên tắc đó là cái điều mà mình đã lên kế hoạch rồi, thì Dạ. đừng có ai làm phá vỡ nó. Dạ. Đồ đạc sắp xếp cũng vậy. Dạ. Đó là về ưu điểm khuyết điểm. Còn về tình yêu thì sao? Tình trường thì nói chung là em chỉ có một vài mối tình, nhưng mà em cũng không nghĩ đó là những mối tình có thể được gọi là sâu đậm, nó chỉ là chỉ thoáng qua thôi, thành ra là em cũng không có muốn đề cập nhiều. Dạ. Không muốn đề cập nhiều. Dạ. Em có một cái sở thích gì đặc biệt không? Ví dụ như là thích đọc sách, thích du lịch, thích ngoại ngữ Dạ. hay gì đó? Em thích tất cả những gì chị nói là những thứ em đều thích. Vậy hả? Dạ. Vậy là rất thích ngoại ngữ. Dạ, Vậy thích thì ngoại hiện ngữ. tại bây giờ em có thể nói được bao nhiêu ngoại ngữ? Nói chung là em nói tiếng Anh thì có thể ở dạng tầm trung, còn nói tiếng Trung thì em mới đi học thôi, sơ cấp thôi. Nói chung là dạ. Tương lai thì có thể nói được tiếng Anh và tiếng Trung. Đàn trai bên kia. Dạ em nghe chị. Chà, bán ngoài chợ Bến Thành là phải biết tiếng Anh, đúng không? Dạ đúng rồi. Tiếng Trời Anh ơi. của em thì mặt bằng chung thì những cái cơ bản em biết. Hai bên thử hỏi nói nhau bằng tiếng Anh chút xíu coi. Can you introduce a little bit about yourself? Dạ em chưa nghe rõ. Can you introduce a little bit about yourself? Can you introduce a little bit about yourself? My name's Phạm Hoàng Phúc. I'm from Vĩnh Long City and 28 years old. And then how about you? I am from Đồng Nai, Nairobi. Actually, I am living here for my work, and I am okay. It's okay. I think it's enough. And what is your heartbeat? Excuse me? What is your heartbeat? Hobbies? Đừng hỏi anh. Không, em không nghe rõ. Heartbeat. Anh không hề biết gì hết. Heartbeat. Sở thích á, Phúc. À, Sở thích của em là gì? Hobby. I like watch TV and game show.
And then you? I like traveling, learning some instrument, and actually I'm give almost the time for the something I want to do when I have free time, like go hang out with my friends, sing karaoke, or something else. Yes. Dịch Phúc. Dạ. Em nghe bạn gái nói sở thích bạn gái, em dịch chị nghe coi. Em nghe loáng thoáng được thì là bạn gái có thích đi du lịch và đi cùng với bạn. Dạ, em Thôi nghe hai được. đứa nói tiếng Việt đi mệt quá. Ta có nói là thích karaoke nữa kìa. Nói họ Dạ, em nghe không kịp ạ. Không biết bạn gái bên đó có thích tiếng Hàn không ạ? Tiếng Hàn thì mình không biết. Nhưng mình thích coi phim Hàn. Thích coi phim Hàn. Dạ. Trời ơi, vậy bây giờ mình muốn lạ không? Bên kia nói tiếng Hàn, bên này nói tiếng Trung đã mà. Rồi về dưới mình title tiếng Anh á, tiếng Việt ở dưới. Thôi mình đùa một xíu cho vui thôi. Nãy giờ là Vi đã nói về tình trường, sở thích ha. Rồi ưu điểm khuyết điểm. Thì còn Phúc. Dạ. Bán ngoài chợ Bến Thành có bạn gái ngoài đó không? Dạ không ạ, em chưa có bạn gái ngoài đó. Là chưa có ngoài đó, là có tương bạn lai gái sẽ đâu có. rồi? Dạ, về tình trường thì em đã trải qua 2 mối tình. Thì một mối tình đầu thì là ở cấp 3 phổ thông, kéo dài được 3 năm. Và một mối tình kéo dài khoảng được 2 năm ở lúc em học ở trung cấp, trường cao đẳng công nghệ Thủ Đức, hệ trung cấp. Thì em với bạn đó quen nhau thì qua do mình hoạt động đội nhóm nhiều và quen nhau thì kéo dài được 2 năm rồi chia tay. Nhưng mà 5 năm yêu đương như thế, mình có rút ra cái lý do gì mà tại sao 5 năm như thế mình phải chia tay không? Dạ có ạ. Đó là chắc do tự em thấy là lúc đó em còn con nít quá. Em nghĩ là người ta thương mình thì mình không cần phải thể hiện nhiều, là trước sau gì cũng của mình. Cho nên mình không cần phải thể hiện nhiều. Nhưng mặc dù là em rất là thương, nhưng mà em không biết phải thể hiện như thế nào. Thì tới lúc mà bạn đi rồi á, bạn đã buông tay thì em lúc đấy mới nhận ra là mình thương nhưng mà mình nói không suông mà không miệng không thì không đủ, phải hành động. Mình phải hành động. Chính Đúng, xác là đúng. như thế. Biết như vậy là hay rồi đó. Chúng ta sẽ bổ sung cho cái mối tình này, coi như là mối tình gọi là cả đời luôn nha. Dạ. Rồi như vậy thì bên kia là một cô gái anh thấy rằng rất là cá tính, cái giọng nói rất là lạ luôn và rất là dễ nhớ nữa. Em có cảm nhận như vậy không? Giọng Dạ, nói em của thấy em là bạn cá 3.000 tính nhưng mà trộn gặp lại. em Cương thì gặp Nhu thì sẽ chắc là được. Chắc là được đúng không? Dạ. Phúc ơi, Dạ. cho chị hỏi cái xíu nha. Dạ. Rồi là hồi xưa mình học tốt nghiệp cao đẳng đúng không? Dạ, Mình tốt học cao nghiệp đẳng. hệ trung cấp em đạt được thành tích là thủ khoa cơ khí ạ. Ồ, Dạ. thủ khoa cơ khí. Rồi tự nhiên sao giờ chuyển hướng đột ngột ra bán giải mà chị Bến Thành vậy? Dạ, tại vì em thấy cái công việc đó nó hơi cực quá. Với lại nó không có kiếm đủ thu nhập á để cho mình ổn định cuộc sống. Còn khi ra chợ thì nó sẽ thứ nhất là ổn định cuộc sống hơn, cái công việc nó an nhàn hơn và cái hướng nó phát triển sẽ cao hơn. Nhưng cái sập bãi là của ai? Dạ, hiện tại em đi làm thuê cho người ta. Thì em có dự định là cuối năm nay hoặc đầu năm sau em sẽ mở riêng em bán. Đó, chúc mừng em nha. Ồ, em mà em định mở riêng là em mở riêng ở đâu, chợ Bến Thành luôn hả? Dạ, trong chợ Bến Thành luôn ạ. Trời ơi, có được cái sạp trong chợ Bến Thành là hơi bị ngon à. Hoành tráng ha. Hoành tráng luôn á. Rồi Em- như vậy cũng có một cái khát vọng, một cái tương lai rất là tốt đẹp luôn. Dạ. Còn cái tương lai, cái khát vọng của cô gái bên kia là gì? Khát vọng của em nói thật sự hiện tại thì em cảm thấy em cũng chưa ổn định lắm. Tại vì em cũng tại vì ở cái độ tuổi này thì nhiều người nói là em đã ế rồi, nhưng mà thực sự em còn rất nhiều thứ em muốn làm. Em muốn làm gì nè, em nói cho đàn trai biết coi, muốn làm Nói gì? chung là em hay bỏ thời gian của mình ra để học hỏi thêm này kia đó, nên thành ra là rất là mất thời gian. Và với công việc của em, tính chất công việc của em nữa, tại vì làm điều dưỡng là trực đêm suốt hả, nên thành ra không có thời gian để mà mình hẹn hò. Ban đêm thì em thường học thêm cái này học thêm cái kia, nhưng mà có thể là sẽ có một vài người ta không hiểu, người ta thấy mình không dành thời gian cho người ta nhiều á, nên thành ra là người ta sẽ bỏ. Em có nghĩ là từ điều dưỡng em sẽ lên y tá rồi lên điều dưỡng y tá là một á anh. Ủa, là một hả? Nhưng mà giờ Hay điều là dưỡng bác thì- sĩ. Không, cái điều dưỡng với bác sĩ là hai chuyên ngành khác nhau hoàn toàn. Em Dạ. có học điều dưỡng không? Dạ có. Học trung cấp hay là cao đẳng hay là gì? Dạ em học ở trung cấp. Bây giờ làm nghề điều dưỡng rất là cực khổ, phải nói rất là vất vả. Nghề điều dưỡng là một cái nghề chúng ta đáng phải trân trọng những gì đó, bởi vì họ không phải là người thân của họ nhưng họ chăm sóc từng ly từng tí từng cái vết gì đó, họ cũng chăm sóc như người thân của họ vậy. Hồi đó em cũng có gặp anh Quyền Linh ở bệnh viện em rồi.
Anh đi làm trong một cái chương trình game show của Today TV á. Anh làm chương trình, tưởng nó anh nằm ở trong đó. Anh làm anh giật mình, anh nhớ có nằm trong bệnh viện hay không. Thật sự anh với bệnh viện rất là thân nhau. Bệnh viện nào anh cũng đã vào rất nhiều lần để làm những chương trình xã hội từ thiện trong đó. Và anh cũng rất là trân trọng những cái gì mà những người điều dưỡng đã đem đến. Nhưng mà cái khát vọng sắp tới là em sẽ làm điều dưỡng hoài luôn hả? Nói chung là em cũng chưa rõ về em nữa, bản thân nữa. Nhiều lúc mình cũng muốn ngã rẽ, thì gọi là rẽ hướng khác. Không, thôi nhưng được mà rồi. thực sự cứ làm điều dưỡng tốt, chứ đâu cho lên điều dưỡng trưởng hả? Rồi lên nữa thì chúng ta sẽ phát huy được cái vai trò của mình ha. Nói như vậy để các bạn thấy được rằng là tương lai của mỗi người đã được định hướng và đang hướng tới. Còn bây giờ mình sẽ tìm một người yêu như thế nào? Là cái hình mẫu lý tưởng mà em mong muốn đó Vi. Em rất là thích người làm bên công việc giống dạng như là bên kỹ thuật hoặc là IT. Nhưng mà nói chung là cái đó thì cũng không quan trọng lắm. Chủ yếu là mình nói chuyện với nhau mình cảm thấy hợp, và người đó biết thông cảm và có thể hiểu, chia sẻ được công việc của em là Có được. một cái mẫu hình lý tưởng một người đàn ông nào không? Dạ. Giống anh Nguyễn Linh. Một câu trả lời rất quen thuộc. Lại giống anh Huyền Linh. Rồi gì nữa không? Ví dụ rồi điểm nào mà em không thích ở đàn ông? Dạ, đàn ông mà hút thuốc nhiều em không thích. Rồi Tại vì đã từng có một người vì hút thuốc nhiều mà nói chung là với lại anh ấy không phải chỉ riêng vì hút thuốc mà nó còn hấp tấp nữa nên em không thích. Yên tâm đi em, bán giải nó không dám hút thuốc đâu. Chết ạ. Nhậu thì nhậu một ít thấy cũng chưa? được. Không hút thuốc rồi gì nữa. Nhậu nhẹt thì một ít thôi, giống như là xã giao thôi thì được. Nhưng mà không có được gọi là xa lầy quá. Rồi gì nữa? Nói chung là chỉ cần vậy thôi. Có yêu cầu, tại vì nhiều bạn gái ngồi lên chiếc ghế này sẽ yêu cầu bạn trai là không gia trưởng, không vũ phu, không hút thuốc, không uống rượu ha. Rồi vậy thôi là chị nghĩ là đa số bạn nữ nào sẽ cũng tìm điều đó. Vì chị ngồi nói chuyện với em, chị nhìn vào em, chị thấy cặp mắt của em một cặp mắt hết sức là buồn. Lúc nào nhìn vào em cũng có thấy một cái điều gì đó mang tâm sự. Chị có thể giải thích được đầu tiên vì tại sao nhìn em á nó hơi buồn tí xíu. Tại vì em làm về công việc điều dưỡng, hay thức khuya nhiều thì cái mắt của mình nó bắt đầu nó sẽ xuống, giống bản thân chị. Bản thân chị mắt lúc nào cảm thấy buồn bởi vì sao mình thức khuya quá nhiều. Nên nhìn vào cái thần sắc, cái thần thái của mình nó không được tươi tắn ha. Nhưng mà cái đó mình có thể khắc phục được, mình ngủ bù phải như thế nào. Nhưng mà rõ ràng sâu trong ánh mắt của em á, nhìn em buồn lắm, lúc nào cảm giác chị ngồi nói chuyện mà cô bé này hình như nó đang chất chứa một cái điều gì đó. Phải không em? Nhưng bạn trai bên kia, một người đàn ông mang nguồn năng lượng tích cực vô cùng, đứng qua hàng rào thôi là cảm nhận cái nguồn năng lượng tích cực của bạn. Bạn cảm thấy bạn bán hàng mà bạn rỗn rãng, bạn dễ chịu lắm. Và chị nghĩ là bạn sẽ bù đắp cái điều mà chất chứa của em mà chị chẳng biết em chất chứa điều gì. 29 tuổi đối với chị không có gọi là cái gì mà là ế hết. Chị bây giờ lần đầu tiên công khai số tuổi thiệt, chị 34 tuổi rồi và chị vẫn đang sống, vẫn đang làm việc, vẫn đang hạnh phúc, hết sức bình thường với enjoy với cuộc sống của mình. Quan trọng là do điều mình chọn, điều mình suy nghĩ. Còn người ta có nói vô nói ra thì kệ, bởi sao họ không sống cuộc sống của mình nha. Vững tin lên. Rồi lên nhìn mắt đàn gái coi, thấy không? Đúng là mắt buồn. Nhưng mà lông mi đẹp nha, mắt đẹp nha. Lông mi mắt bự mà mắt bả buồn. Mắt buồn như thế, ướt như thế là rất là tình cảm luôn á. Rồi xem mắt đàn trai tôi coi làm sao nha. Xem nãy giờ rồi. Dễ nhưng mà thích anh chàng này quá. Em. Dạ. Trời, đồ vest đẹp quá. Vải ngoài chợ đúng không? Dạ. Vải ổn á. Em tự thiết kế. Tự thiết kế luôn. Hay vậy ta. Vậy là mai mốt mà ngoài sạp ngoài chợ là mình bán đôi vest đúng không? Dạ. Mình may sẵn mấy mẫu đó, mình trưng lên để đưa khách anh vô mặc khách cho, lựa. anh làm mẫu cho. Dạ cũng được ạ. Được Được không? anh Huyền Linh được là gương mặt quảng cáo thì là còn gì bằng đúng không? Trời ơi, trời ơi. Anh Linh yên tâm. Gương mặt đại diện đồ vest chợ Bến Thành. Anh Linh. Xong chị Nam Thư là gương mặt đại diện của áo dài hả? Vậy vải áo dài. Dạ. Trời, làm mai từ đây về sau em với anh quay show, bạn muốn hẹn hò là có người tài trợ đồ. Dạ. Em cứ đem đồ vest đến đây anh mặc, áo dài cho chị Nam Thư mặc ha. Còn tiền thì không có. Dạ không quan trọng mà quảng cáo bá hình ảnh của shop là được. Nói trời chứ có mai đem đây anh mặc rồi quảng cáo cho. Dạ. Rồi. Chị hỏi nè, rồi giờ mẹ khỏe rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Mẹ khỏe rồi, giờ là mẹ ở Sài Gòn hay ở dưới quê? Dạ mẹ ở quê. Ở dưới quê là mẹ ở với ai? Mẹ ở dưới cậu. Cậu. Dạ. Nhà em có đông anh em không? Dạ không, có một mình em mà. Dạ, trai con một. dạ. Con một hả?
đúng. Vậy thì nếu mà em đã xác định mai mốt em có một cái sạp ngoài chợ Bến Thành, Dạ. thì nếu mà nói như vậy thì là mình sẽ ở Lập thành nghiệp phố ở Sài Gòn á. Và nếu Đón như mẹ được lên á không? thì em sẽ đón mẹ em lên. Đúng rồi, phải Đúng. đón mẹ lên. Mình có dâu rồi mình đón mẹ lên. Dạ. Ha? Được không? Dạ được, quá tốt. Hy vọng Mà- là chúng ta làm được điều đó. Mà Vi, Dạ. theo em nghe bạn bên này chia sẻ, bạn đàn trai chia sẻ rồi đó, tức là có một mẹ một con đó, hoàn cảnh là vậy, em có ngại chuyện làm dâu không cưng? Dạ, em vẫn có cái suy nghĩ là thích sống độc lập hơn là làm dâu, Tức giống là như là thích sống riêng hơn. thích sống riêng hơn. Dạ. Nhưng mà ở trong trường hợp này, ví dụ hai người thành đôi tới với nhau, chúng ta không có sự lựa chọn, không có sự lựa chọn, bởi vì ví dụ ảnh đông anh em thì không nói gì, đằng này ảnh có mình ảnh với mẹ ảnh à, sao mà mẹ cũng bệnh nữa, cũng như vậy nữa, chị thấy rất trường hợp rất là thương. Dạ, nhưng mà cái đó là cái suy nghĩ của em lúc mà em chưa có gặp ai thôi, còn nếu như mà em gặp đúng người mình thương rồi thì mình sẽ cố gắng để mình thích nghi. Dạ. Chị cũng nghĩ vậy. Em Nãy giờ nghe bạn gái bên này nói chuyện á, em cảm nhận như thế nào? Dạ, thì cái việc làm dâu á thì bạn gái bên kia không cần phải lo đâu ạ. Ví dụ có ở chung hay là không ở chung gì á, đối với mẹ em rất là dễ. Mẹ em dễ tính, mẹ em rất là về tính tình rất là hòa đồng, hoạt bát ạ. Chỉ cần biết giống như mình nói ngọt cái là mẹ em cái gì cũng chịu hết ạ. Và mẹ em cũng rất là modern, hay là không có phải là cổ hủ hay truyền thống. Cho nên là cái việc làm dâu thì nó rất là dễ. Dạ. Làm dâu giờ sướng lắm. Có mẹ chồng lo giữ con giữ cái cho, thậm chí mẹ chồng nấu cơm nấu nước cho, không phải làm gì hết, mình cứ đi làm về là có cơm ăn. Đôi khi là vậy đó. Anh làm chương trình rất là nhiều người rất thích làm dâu thời A Còng, thời 4.0, nó không phải như ngày xưa nữa, mà phải về phục vụ nguyên gia đình, chồng phải nấu nướng này kia. Làm dâu giờ khỏe lắm em ơi nha, em gái. Dạ. Rồi thôi bây giờ mình giao lưu người thân đi ha. Em muốn tìm người yêu thế nào? Em nói cho chị Thư biết đi. Người yêu em thì cao khoảng 1m55 đến 1m6 là được rồi. Khỏe re. Thì dáng thì hơi ốm một xí, khuôn mặt vi lai chút cũng được, nhưng mà lai. hồi nào giờ em quen toàn mặt mâm không à. Chứ em chưa quen ai được mặt vi lai. Mặt mâm là mặt sao nè? Mặt nó hơi tròn mà nó hơi bầu một xí. Đó là người ta mặt bầu, tự nhiên gái nào mà mặt mâm, ông này tả người yêu cũ. Em quen nhỏ kia xưa mặt sao mặt mâm. Rồi gì nữa? Tính tình thì hòa đồng, biết chắc bạn gái bên kia có tình cảm thương người nhiều, tại vì bạn làm điều dưỡng. Đúng. Dạ. Hòa đồng hoạt bát, nói nhiều là em thích rồi. Dạ. Không, nói ít thôi. Em nói nhiều, đêm ngủ em còn nói mà. Hiểu không? Là bên này nói ít thôi, để nói em nói. Dạ không, nhiều khi bạn nói nhiều, bạn ác em thì em bớt nói lại thì... Đọc chị đọc hay Dạ, đúng chị... Mà Phúc, em có ghen không? Dạ em ghen cực kỳ ạ. Nhưng mà dạo này á thì bạn em hay nói á, nên em cũng bỏ bớt ạ. Giống như lúc trước em có quen một bạn gái, thì cái bạn đó là đòi đi chơi, với lại trong một nhóm bạn thì trong cái nhóm đó có một cái thằng đó thì em không có thích nó thôi, chứ không phải là tình địch của em. Em không cho nó đi, em không cho bạn gái đi. Xong cái ở nhà cũng cầu cưa qua lại nói này kia, em mới sợ là bạn gái lén em đi. Em mới lấy điện thoại chụp cái contomet lại á. Rồi xong là chụp contomet ở trên cái trên xe đó phải không? Dạ. Thì về em đi làm về thì bạn nói là bạn không đi. Em mới nhìn cái xe em đối chiếu thì bạn không trả lời em được. Tức là em có bằng chứng hết, là em nói có sách nó có chứng hết là tại lúc đầu em đã biết là đi ở địa điểm nào rồi, thì mình án chừng được khi đi khi về là bao nhiêu cây số rồi, thì không thể nào chạy khỏi được. Trời đất ơi, khủng 21 khiếp mà vợ thiệt. đây ra ngoài á, lấy hình nó chụp lại để nguyên coi vợ về còn y như trong hình không. Tức là sáng đi ra cọng tóc rớt ngay đây về chụp hình lại có vậy. Không, mà tại vì bản thân em cũng biết là cái cậu chàng trai đó em không thích thôi, chứ bạn em cũng chẳng có tình ý gì, tự nhiên rồi không cho ta đi, cái đó là ông vô duyên ông nội. Cái đó là vô lý nha, hiểu không? Tức là trong cuộc sống này mình không thể nào, người ta không thể nào vừa lòng mình hết được, mình cũng không vừa lòng ai được. Ví dụ giống như khi chị cũng không thích anh Linh lắm, thật sự em hiểu không? Chị nhiều khi chị cũng không thích anh Linh lắm, nhắn tin cũng lâu trả lời, hoặc là chị giống như lâu lâu sáng nay giống vô mượn tiền mà cũng không có tiền, chị cũng không thích lắm. Nhưng sao, nhưng mà đâu phải là tự nhiên không thích rồi không lẽ giờ không làm việc, đúng không? Nhưng mà mình cái chuyện đó nhỏ lắm, mình bỏ qua được. Là tôi thích cô đó nha. Ghẹo anh Linh thôi, nên thôi mốt đừng ghen gì nữa, tội. Dạ không, em bỏ bớt rồi á. Ta áp lực. Hồi xưa chị cũng quen ông bồ, ông ghen lắm luôn á, cài định vị vô điện thoại chị, xong hồi sau chị áp lực, chị dặn như chị sắp bị thần kinh, cái này nghiêm túc luôn á, chị sắp bị thần kinh á, tại vì cứ theo dõi chị, hiểu không? Xong chị chịu không nổi,
Con gái rất là sợ khi mà người ta yêu em, người ta tin tưởng, người ta sẽ trao password hết mọi thứ, kiểm soát cuộc sống, biết đi chơi bạn bè đi chung với ai, và còn chục km lại nữa. Ông này giống như thám tử vậy. Rồi, nãy giờ là mình đã giao lưu rồi, thôi bây giờ mình gặp người thân ha. Người thân đi. Rồi, mời bên anh trai trước nè. Dạ em thì hôm nay đi đến với chương trình thì đi chung với anh trai, anh bạn học chung với em ở trường cao đẳng công nghệ Thủ Đức, là chơi với nhau năm nay là được 10 năm rồi. Thì tính tình em như thế nào hoặc là cái gu về gái gú như thế nào là ảnh quá biết luôn, quá gái rõ. gú rồi. Dạ anh Chào Nguyễn trai. Chương trình xin chào tất cả quý vị trong khán phòng ngày hôm nay. Em với Phúc là chơi với nhau từ năm 2009 tới giờ, có nghĩa là anh em chơi thân thiết với nhau. Khi xưa đi học gọi là còn anh em ngủ chung vùng giường đấy. Nên là những tính tình của Phúc thì đặc biệt là Phúc là một người rất hiền, hoạt ngôn, nói nhiều là do công tác xã hội thì đó là cái vấn đề giao tiếp. Còn thực chất Phúc là một người rất hiền. Còn Phúc tới bây giờ gọi là độc thân đơn chiếc là cũng có lý do. Lý do thứ nhất đó là nặng gánh về gia đình, vì nhà thì bố mẹ ly thân từ nhỏ nên là chỉ có mình mẹ, nên là nhiều khi bạn sẽ chăm sóc cho mẹ gọi là ổn định trước, thực hiện những ước mơ của mẹ trước, xong đó rồi bắt đầu là đến cuộc sống tương lai của mình. Cuộc sống tương lai của mình thì như Phúc đã chia sẻ thì Phúc bây giờ nó gọi là vấn đề kinh tế thì đã hoàn thiện được gần như là đầy đủ rồi. Chỉ giờ thiếu một người gọi là đường sau cho Phúc một động lực thêm một chút, đẩy thêm một chút động lực nữa để cho chấp cánh hết những ước mơ còn lại để thực hiện con đường gọi là cuộc sống tương lai của hai người sau này. Em thấy còn về bạn gái bên này thì đúng thực sự là bạn xinh, bạn có vẻ sắc sảo, bạn đầy đủ cá tính. Bạn là người đúng theo nhận xét em là bạn gái bên này rất là cá tính. Mặc dù ấy nhưng mà thôi thì đến đây rồi thì hai bạn nên cho nhau cơ hội, ta tìm hiểu nhau thêm. Đôi khi có những cái mình nhìn một chút hoặc là mình nói dăm ba câu chuyện thì mình chưa thể hiểu hết được về nhau. Cứ để cho nhau, ví dụ như sau buổi này ta có thể nhiều buổi nữa, mình sẽ hiểu nhau hơn và chia sẻ nhau hơn, đồng điệu nhau hơn về cuộc sống. Em ơi, nãy Phúc nói em là người biết hết về Phúc gái gú rồi. Vậy gái gú sao kể nghe chơi. Cái chuyện đó thì nói đúng ra là biết anh em về tình cảm, vì khi xưa học thì lúc đó là cái điều kiện nó không có, hoặc đến bây giờ thì mình ở, mặc dù Phúc ở trên này em lại ở dưới Bình Dương, anh em đôi khi gặp ai nhau thì ít khi đề cập về vấn đề đó, chỉ biết là không có người yêu, không tới ấy thì thôi chứ. Ý là hỏi tình yêu lúc trước của Phúc thì sao? Tình yêu lúc trước thì cái việc mà tình yêu lúc trước thì cái thời học cấp 3 thì em lại chưa gặp nên là không có biết được, chỉ qua bạn tốt nè. Bạn tốt nha. Bạn tốt. Xin nhanh nên, hết rồi chị ơi. nên giữ gìn mối quan hệ này. Phát huy bạn tốt, không khai là không khai nha. Hay, vỗ tay. Rồi Vi, hôm nay em đi tới đây với ai? Em đi tới chung với lại ba bạn đồng nghiệp. Ba bạn đồng nghiệp. Chào các bạn đồng nghiệp của Vi. Mình chia sẻ về bạn trai bên kia như thế nào? Dạ vâng, xin chào anh Quyền Linh dễ thương và chị Nam Thư xinh đẹp. Chào tất cả mọi người có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Chào em. Dạ, thì chị Vi là một người rất là dễ thương. Chị nói chị khó tính nhưng thực ra chị kỹ tính và chu đáo. Nếu như mà ai mà lấy được chị thì sẽ yên tâm về việc gia đình của mình. Chị cũng rất là biết quan tâm và chia sẻ đến với tụi em, nên em thấy là nếu như mà anh bên nam bên này mà có thể có được chị thì đó cũng là một điều may mắn, chứ không phải như chị nói chị khó tính. Cái đó là chỉ nhận xét chưa đúng về bản thân mình thôi. Ngoài ra chị là một người rất là vui vẻ và tính rất là tự do, độc lập, tự chủ. Nên là nếu như mà gặp phải một người gia trưởng thì em nghĩ là không phù hợp. Tuy nhiên em thấy anh bên này rất yêu thương gia đình, dễ chịu, dễ tính và cũng hiền nữa. Nên là em nghĩ là hai người nên cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau hơn. Tuy nhiên cái phần ghen là em thấy không chấp nhận được. Tại vì chị Vi rất là tự do, độc lập, nên là nếu như mà quản lý chị chặt chẽ quá là có nghĩa lẽ là sẽ rất là khó. Nên là em nghĩ là hai người cứ tìm hiểu nhau trước đi. Còn sau này như thế nào thì tính sau. Còn tụi em thì đã nuôi heo sẵn sàng rồi, heo mập lắm rồi. Nên là hai anh chị nên cho nhau cơ hội để lấy heo của tụi em đi ha. Là ba bạn nữ là làm chung công ty với lại làm chung bệnh viện em. Làm chung bệnh viện. Cảm ơn ba cô gái.
Ba bạn có người yêu chưa? Dạ, tụi em làm gì đã có người yêu, tụi em còn đang ế đây này. Còn chần chờ gì nữa mà không đăng ký tham gia bạn hẹn hò? Một lời mời từ chị nha. Cả ba bạn. Rồi. Chia sẻ hai bên gia đình là hiểu hơn về nhau rồi ha. Giờ sao anh Linh ha? Giờ mở rào thôi, cho hai trẻ gặp mặt đi. Dạ. Mở rào. Đấy, không gian này là của các bạn đó. Bắt đầu đi. Bắt đầu đi Phúc. Dạ. Thì đến với chương trình hôm nay mình có một món quà mình tặng bạn. Nhưng mà Cảm ơn. trước khi nhận món quà, bạn cho mình sờ thử 3 vòng của bạn được không? Tại vì mình là thợ may thì mình muốn tặng cho bạn một cái sắp áo dài á để mình may cho bạn. Nếu như bạn không ngại thì mình sẽ đo ở đây. Ông này sao Ok. ông làm sợ vậy ta? Bạn có thể cho mình sờ 3 vòng của bạn được không? Bạn có thể dùng từ nào đó mà nghe nó hoa mỹ hơn một xíu. Mình nghĩ Ủa là mấy nó bạn ơi, mấy bạn, mình hết học lớp 1, mình hết học cấp 1 rồi, mình qua đại học rồi, mình xưng anh em đi mấy bạn. Phúc. Dạ, cho phép anh đo hả? Đo đi, xong rồi đo tôi nữa. Trời ơi, còn ngại gần đó luôn chị nè. Rồi có cần nhớ ghi gì không? Chị Dạ ghi không, nha. em nhớ được. Rồi, tao nhớ hết trơn à. Ê. Này về đi tập yoga nhiều vô nha em. Mình đang tập yoga đó bạn. Dạ. Đo đọc số lên chứ. Phúc, đo lại đi, anh nhớ giùm cho. Dạ. Rồi, bắt đầu đọc lớn lên nha. Vòng 1 85 cũng được đúng không? Vòng 2 là 69 thì tập yoga một xí. Ông có duyên quá ông nội. Vòng 3 là 90 cũng hơi chuẩn rồi. Tay. Dài tay đúng không? Vậy đó bắp tay. Bắp tay. Bắp tay 29. Mình muốn thích mặt tay dài hay tay lỡ? Tay lỡ. Tay lỡ. Đo dài tay á phải không? Dài tay là 52. Nhớ không? Nhớ hết không? Em nhớ. Bạn thích mặt cổ cao hay là bạn muốn mặt cổ rộng? Cổ rộng. Là đo cổ thuyền á hả? Dạ. Cổ 38. Dài mình cho chấm đất ha. Bạn mang guốc cỡ này. Trời ơi. Dài áo 121. Này chắc hồi xưa lười chạy bộ đúng không? Em tưởng tượng em đi gặp bạn trai lần đầu tiên vô. Em. Rồi để anh đo cho. Xong đo vô. Eo hơi mỡ nha. Duyên dáng hết sức. Dễ thương. Dài quần hả? Dạ, đo dài quần. Đo chiều dài, đo đáy quần đi. Cái này là đang kiểm tra coi là chiều cao. 99. Này em lấy sao thông số để mai mốt lỡ nếu như có cơ hội về với em á. Mai luôn có. Dạ không mai áo cưới thì đó là chị em mai rồi, nhưng mà lỡ có lên hay xuống gì em cũng có cái bằng cớ để em đối chấp được. Là giống như cái km vậy hả? Trời ơi, Rồi, cảm ơn. Ok. Số anh 3 dòng giống nhau 86 hết nha. Mình cũng xin lỗi là tại vì tới chương trình này mình không có chuẩn bị quà cho bạn kịp, tại vì công việc của mình bạn cũng biết rất là bận rộn. Thành ra nhưng mà mình có một bài hát nhỏ mình sẽ đánh bằng đàn uku để tặng cho các bạn, cho bạn và anh Quyền Linh, chị Nam Thư cũng như các bạn trong trường quay. Là hát tặng một bài. Khoan, nhưng mà trước khi hát cho chị hỏi trong này là cái gì vải hả? Dạ, vải áo dài ạ. Em mở ra, cứ mở ra thoải mái. Anh phụ. Em đứng lên được không? Mở ra cho. Đây chị cầm cho. Có cần cái gì trong này nữa không? Dạ. À không, đây là cái quần áo dài rồi. Trời ơi. Em giúp anh cầm trên đây ha. Dạ. Cầm tay lên. Cầm tay lên. Hợp quá nhỉ. Dạ. Đó, là cái bông ở chân dưới phải không? Dạ đúng rồi. Hay, hợp lý. Chính ra khỏi mai lấy kim cái bếp vô nó đẹp hơn áo dài luôn á. À, là áo đó mặc quần hồng hả? Dạ, mặc quần hồng. Là đi chung với lại tông của hoa. Tinh tế quá. Anh cũng hợp nữa. Dạ em cho số sạp anh Quyền Linh đến sau hơn.
Đến sau hả? Dạ. Anh Mãi là người đến sau. Đưa đây chị xếp vô cho. Quần đến mặc hợp không vậy? Quần đó. Quần hồng, anh nghĩ anh hợp hồng không? Hợp luôn á, quần đó anh cũng hợp lắm á. Nói chung quần áo nào mà hợp hết. Có là được. Thấy không? Thấy thợ bán vải xếp gọn gàng đẹp đẽ không? Đó. Giỏi quá à. Trời ơi, thiệt tình nó giỏi. Giỏi ghê luôn á. Cưng nữa, lanh nữa, ưng dễ sợ. Rồi Vi, tới Vi tặng quà nè. Do cái này là em còn đang tập nên thành ra là lỡ mà em gãy gánh thì mọi người cũng đừng cười nha. Đây là bài hát The Soul. Just a little bit cause... Sorry, again. Xin lỗi hồi hộp. I'm just a little bit caught in the middle, like it's a me, and caught in the middle, I don't know where to go, can't do it alone, I tried, but I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart still going to pop. Em xin lỗi một đoạn thôi, không có nhớ bài. Dễ thương mà. Dễ thương, cảm ơn Vi. Trong một căn phòng mà có nến lung linh ha, rồi cầm cái đàn lên hát thì nó lãng mạn biết là bao nhiêu luôn. Dạ. Chúng ta bắt đầu câu chuyện đi. Các bạn cảm nhận về nhau như thế nào? Quên nữa, bạn gái đàn hát rồi, giờ bạn trai đáp lại luôn đi. Anh cũng rất là thích hát nhưng mà anh hát thì nó không được hay. Bây giờ hát hay hay không hay gì thì mình hát bài nào nó cũng dở là nó đã dở rồi. Đúng rồi. Nhưng mà sở thích của anh thì hát cải lương. Vô luôn. Vô. Anh không biết sở thích em sao nhưng mà anh tặng em một câu được không? Em có biết tuồng Lan và Điệp không? Biết, chị biết. Lần đầu tiên gặp nhau anh hát cái đoạn mà Lan sắp chết được. Em đổi bài hát. Có đổi đoạn nào khác được không? Dạ được. Duyên quá. Duyên quá, em duyên quá Phúc ơi. Mới gặp nhau chơi luôn. Dạ. Cái khúc nào em cảm thấy em hát hay nhất? Lúc mà Lan sắp chết đúng không? Điệp về hối hận đó đúng không? Cái lúc đó là không được đâu, tại vì cái đó là vai của con gái rồi. Em phải hát vai con trai. Mà em hát vai gái được không? Dạ không. Tông cao lắm hát được. Tông em tông xe thì không chị. Ok. Giờ hát đoạn biết Lương Sư Bá Chú Văn Đài đúng không em? Rồi. Hát cái lúc mà Lương Sư Bá học máu chết á. Đoạn nào cũng được, miễn sao anh hát là được rồi. Là hát đi em sao? Có đoạn nào khác không? Có đoạn nào nó tươi chút không, toàn là mới ngày gặp mặt dạ, mà thôi em toàn... hát bài Chân Chim Mỹ Nương đi ha. Là khúc nào? Cái khúc mà Mỹ Nương nghe cái tiếng đàn của Chương Chi xong á. Nghe tiếng sáo Chương Chi đúng không? Dạ, rồi mình thổn thức rồi mình nhớ mong này kia á. Rồi. Chứ đừng chết nữa nha. Vô. Tiêu sầu dùm cung son, ai khiến xuôi cho lòng ta vấn vương. Mình ta giữa đêm cô tình, nơi cung vàng Mỹ Nương có biết. Trời sao đài chi thân, cõi tương tư ôm hoài trong tim. Bây giờ cho đến ngàn sao, biết ai là người hiểu cho lòng ta. Dạ em xin hết. Nó hát tôi nín thở luôn á. Đó là cải lương. Thuộc nhạc trẻ bài nào không? Dạ không. Em có biết nhưng mà em không thuộc, tại em không có thích. Tưởng đâu nó hát khúc cuối nữa chứ. Thôi rồi vậy là biết là tài lẫn nhau rồi. Về mình hát cho nhau nghe nó không hay nhưng mà nó vui cũng được nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu câu chuyện ngày hôm nay để xem cảm nhận nãy giờ mình trò chuyện thế nào. Cảm nhận về nhau các bạn. Mời các bạn. Mình thấy là mình không đạt cái chuẩn mà bạn đề ra rồi đó. Theo bạn thì như thế nào? Bạn có chấp nhận điều đó không? Đến với chương trình hôm nay á thì không phải là mình tìm một người quá hoàn hảo hay là hoàn hảo theo ý của mình. Mà đến đây mình tìm một cái người gọi là có một cái điểm nào đó để là điểm nhấn, để cho mình có cái lý do theo đuổi thôi. Chứ mình không có tìm một người hoàn hảo giống như là tôi muốn như thế này, tôi muốn như thế kia. Đó là anh không tìm như vậy. Hay quá.
Còn riêng bản thân anh á thì nói chuyện á thì anh hơi hoạt ngôn, hơi hài hước một xí. Nhưng mà còn về thì tình cảm á thì anh biết chia sẻ, anh biết quan tâm, anh biết lo lắng. Thì không biết em cảm nhận về anh như thế nào? Thì lúc mà nghe anh nói chuyện á, thì em cảm thấy là do tính chất công việc nữa. Nhiều lúc đôi khi mình phải nói chuyện như vậy thì người ta mới vui vẻ, người ta mới trao đổi mua bán. Nên thành ra là em thấy có cũng lúc sau, nhưng mà lúc sau khi mà nghe câu chuyện của anh thì em cảm thấy nó cũng có ẩn chứa một cái gì đó, có tình cảm gì ở trong đó. Nên thành ra là em thấy như vậy cũng không có gì để mà mình đáng mình bàn cãi gì ở đây hết. Thành ra là em thấy anh như vậy là cũng được, cũng không có gì để nói nhiều. Nói chung là anh là trong mắt em là hiện tại thì thấy là mình có thể là trong thời gian này mình có thể tìm hiểu trước. Không sao. Các bạn Thì mình- gọi là quan điểm về tình yêu và hôn nhân thế nào, nói cho nhau biết về quan điểm riêng của mình đi. Về tình yêu á thì hiện tại giờ anh hết ghen rồi, thì chuyện đó em khỏi phải lo. Nhưng mà cái yêu cầu trong tình yêu của anh á thì nó không có nhiều, chỉ cần mình thật với nhau thôi. Ví dụ em muốn đi đâu hay em muốn làm gì đó, hoặc là em muốn đi cái như thế nào đi chăng nữa thì em cũng phải nói cho anh biết là em muốn đi chơi chỗ đó là với ai là anh chấp nhận. Chứ còn mà nếu như mà em giấu giếm hay gì á là anh không chấp nhận thôi. Hoặc là em lỡ hôm nay em đi lên em gặp anh Hoàng Linh em say nắng rồi, giờ em không biết em lựa chọn ai. Anh Quyền Linh. Thì đó thì em cứ nói theo cái suy nghĩ tình yêu của em đó thôi. Chứ còn nói chung là cái gì mình cũng phải nói nhau nghe để mình tìm hướng giải quyết, chứ mình đừng có giấu giếm đến khi mà mình đổ vỡ ra thì nó đã lớn chuyện rồi. Đó là quan điểm của anh. Chị thích quan điểm của em. Em cũng đồng ý với quan điểm của anh. Nói chung là nếu như mà mình không vừa ý nhau ở điểm nào mình nên nói thẳng. Nếu mình muốn kết thúc thì mình cũng nói thẳng, chứ mình không nên giữ cái sự im lặng đó cho mỗi người. Tại vì nó như vậy giống như không tôn trọng người kia vậy đó. Hẹn hò sao? Thì hiện tại công việc của em á là làm đêm nhiều hả? Dạ, làm đêm rất là nhiều. Tức là full tuần, full tháng luôn hay là? Một tuần thì em làm đêm khoảng tầm 2 lần một tuần. Nếu như mà hẹn hò thì một tuần cho nhau 1 đến 2 buổi thì em thấy thế nào? Dạ thì cũng có thể được. Nếu em sẽ cố gắng, nếu như mà anh cho một cái hẹn, một cái ngày một nào đó thì em sẽ cố gắng sắp xếp. Nếu như ngày hôm đó em khi nào em bận quá thì em mới không đi được thôi thì em hẹn sẽ nói thì em. anh có thể sắp xếp theo lịch của em được. Tại vì công việc của anh nói chung là cũng full giờ, tới 10 giờ rưỡi anh mới xong hiện tại. Thì anh cái công việc của anh thì sắp xếp dễ hơn, còn của em làm nhà nước hay là trong bệnh viện thì nó khó hơn, thì anh có thể theo em được, theo lịch của em được. Thì Nếu được vậy thì rất là cảm ơn. Quan điểm với con trai con gái thế nào? Về con á thì em thích con trai hay con gái? Em thì nói chung là không quan trọng. Nhưng mà nói thật với anh là trước khi đến chương trình này em cũng đang suy nghĩ là nếu như mà tới 30 tuổi em vẫn chưa có tìm được một nửa của mình á, em sẽ quyết định là mẹ đơn thân. Tại vì khi đó mình cảm giác là mình có đủ khả năng để mà mình có thể lo lắng cho một người hoặc là chăm sóc cho một người nào đó thì em sẽ quyết định làm chuyện đó. Còn anh về thì là anh thích con gái hơn, thích con trai. Về thì 2-3 bé chị gái thì cũng vẫn được. Thì miễn sao kinh tế của hai vợ chồng mình đủ để lo cho con là được. Thì 1 hay 2 thì tùy vào kinh tế thôi. Miễn sao mình vui mình sống mà thôi. Rồi mình nói một xíu về chuyện giữ tiền. Ai sẽ là người tay hòm chìa khóa giữ tiền trong nhà? Theo ý em thì em nên giữ tiền hay là tiền ai nấy xài? Nếu như mà theo cái suy nghĩ của người Việt Nam á, thì vợ phải là người giữ tiền. Tại vì người ta phải lo lắng và chu toàn cho nhiều thứ. Nhưng mà em cũng rất là phóng khoáng. Thành ra là mình có thể là mỗi người mình sẽ giống như là mình tạo một cái quỹ chung. Và nhưng mà mình sẽ không có giấu giếm, giống như không có quỹ đen vậy đó. Đúng rồi. Mình có thể tạo một quỹ chung và sau đó là khi nào cần đến việc chung thì mình có thể mình chia sẻ, san sẻ cho nhau rồi đó. Quan điểm của anh á, thì cũng giống em một chút. Nhưng mà về tiền chung thì mình sẽ giữ chung. Còn ví dụ như anh lãnh lương ra thì anh có thể lo chuyện con cái, nhà nước thì tiền của em cứ giữ. Thì em cứ lo những cái chuyện còn lại, hay chẳng hạn đám tiệc hay là những cái điện nước gì đó, hoặc là những cái thứ linh tinh khác, rồi mình sẽ góp một ít để giữ làm của chung thôi. Chứ còn anh cũng không thích là ai phải giữ, anh cũng không muốn là anh giữ hết hay là em phải giữ hết. Đó là quan điểm của anh. Bởi vì khi mà giả sử như anh giữ hết á, em muốn cho ba mẹ em thì em cũng phải qua ý anh là anh không thích như vậy. Tại sao mình phải cho ba mẹ mình phải đi xin chồng mình như vậy?
hay là mình phải nói anh ơi đưa cho em như vậy để em cho ba em cho mẹ, là anh không thích như vậy. Thì trên quan điểm là mình sẽ có một cái quỹ chung, thì còn lại thì hai người sẽ chia nhau gánh vác. Quan điểm rất rõ ràng, hai bạn rất là chững chạc ha. Anh nghĩ rằng mỗi người cũng đã cảm nhận về nhau rồi. Bây giờ chúng ta có 30 giây để nói tất cả những cảm nhận về nhau từ nãy giờ. Chúng ta mong muốn điều gì với người đối diện? Bắt đầu đi. Thì nhìn vào ánh mắt em á, với lại cách chia sẻ của em á, thì anh thấy em có buồn, nhưng mà anh không biết là em buồn về chuyện gì. Nhưng mà nếu như được á, hẹn hò hay là được làm bạn trai của em á, thì cái nỗi buồn đó anh xin chia sẻ với em. Đó là cái mà anh có thể làm. Em cũng vậy, em sẽ cố gắng. Cái buồn là do cái cấu trúc của khuôn mặt em vậy thôi, chứ khi mà anh tiếp xúc nhiều với em thì tôi thấy em không phải như vậy đâu. Nhìn vậy chứ không phải vậy. Rồi, hết thời gian. Chúng ta hãy lắng động lại và kiểm tra lại xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Để tay vào nút bấm đi Phúc, bên tay trái. Em ngồi sâu vô nữa Vy. Không tới chị ơi. Khoan nha. Rồi. Một lần nữa nhắm mắt lại, kiểm tra xem con tim mình, người ngồi bên cạnh mình có thực sự là một nửa của mình hay không. Nếu một nửa của mình thì chúng ta hãy đừng chần chừ, bấm nút liền tay. Còn nếu mà không phải là một nửa của mình thì không sao cả. Hãy dành cái nút bấm đó cho tất cả khán giả đang xem truyền hình ha. Chị chúc cho hai bạn thực sự là của nhau. Chuẩn bị 3 2 1. Hết thời gian. Ủa không, em có bấm á. Chúc mừng. Chúc mừng. Nắm tay đi Phúc. Cho phép anh nắm tay em ha. Thoải mái, em rất thoải mái chuyện đó. Chắc là trước khi nói gì thì cho chị bắt tay em một cái. Thứ nhất là chị rất thích cái tinh thần, rất thích cái nguồn năng lượng tích cực mà em mang lại. Mọi người nhìn vào, mọi người luôn đánh giá những người bán hàng ngoài chợ là sẽ ồn ào, sẽ như thế nào. Nhưng mà rõ ràng mọi người thấy Phúc không? Hết sức điềm đạm, hết sức là sâu sắc, suy nghĩ hết sức là rất là hiện đại, và chị cực kỳ thích em. Và Vy, như Phúc nói một câu chị rất là thấy hay. Anh không biết là em có nỗi buồn gì, nhưng anh sẵn sàng chia sẻ ha. Cá mòi ba cô gái dưới em yên tâm rồi ha. Yên tâm rồi nha. Anh ghen một tí xíu, anh yêu anh mới ghen, nhưng bù lại thấy ảnh không, trời ơi đàng hoàng lịch sự cái gì ra cái đó. Thôi hãy nụ hôn đầu tiên để chứng minh cái nút bấm của mình là từ trái tim của mình. Không má chứ hôn tay gì. Nếu vậy thì thật sự em chưa có đúng bằng cái tinh thần từ trái tim của mình đến cái nút bấm. Vậy hôn chán đi, hôn chán là thể hiện sự tôn trọng đó anh. Hôn chán là con cháu mình đó. Ok không má. Không có gì đâu bạn, một cái nụ hôn lên má nó cũng là thể hiện một cái tình cảm trân trọng cái người đối diện thôi, không phải là gì nó dữ dội lắm đâu. Quan trọng là chúng ta bấm có thật lòng với nhau hay không, từ cái nút bấm đó nó đến con tim có thật hay không. Chúc cho hai bạn sẽ sớm hiểu nhau và đừng bao giờ buông tay ra. Chứ tôi muốn các bạn cứ nắm tay thế này, nắm chặt thật chặt nha. Một chàng trai rất là thông minh, một chàng trai đầy năng lượng, một chàng trai cũng đầy khát vọng. Anh rất thích Phúc cái điều này nè. Hồi nãy em nói là gì? Em lo cho thực hiện ước mơ của mẹ trước. Những người mà yêu thương gia đình như thế, người thân như thế thì chắc chắn những người đó rất là tốt.